that I feel that I can do a lot more in life. Và một cái vị trí mà tôi cảm thấy tôi có thể làm được nhiều hơn ở trong cuộc sống. And the positions that I can help more people. Và một cái vị trí mà tôi có thể giúp được nhiều người khác. So I hope that today you have one more day of good sessions. Và tôi cũng hy vọng được rằng ngày hôm nay bạn có thêm một cái ngày nữa mà là một cái ngày tuyệt vời. So that the rest of the day will be even better. Cái chương trình của chúng ta nó sẽ là cái khởi đầu cho cái ngày của các bạn. I mean, in a situation like this where everybody are not able to do the usual thing. Và ở trong cái tình huống như bây giờ, chúng ta không thể nào mà chúng ta làm những thứ như là bình thường được. There's a saying goes, successful people do things that normal people don't like to do. Nhưng mà có một cái câu nói rằng là những cái người thành công ấy thì người ta làm những cái thứ mà người bình thường người ta không muốn làm. So what is that extraordinary things that you want to do today to make a difference? Vậy thì đâu là cái điều phi thường ngày hôm nay? Đâu là cái điều phi thường ngày hôm nay để bạn muốn làm trở thành một cái điều khác biệt? I know that last night we ended up the registrations for the 10-day mini startup. So the whole 10-day mini startup is something that some of you all can look out for. Và cái chương trình mini startup ấy có thể là một số cái chương trình nào đó mà các bạn muốn là có thể nhìn ở đó. Going forward is some of you are so interested in increasing the organizational, implementing some of the things that we do. All right, this is the other program that you all might want to consider in a situation like this. Có thể là đây là một cái chương trình mà các bạn sẽ cần nên xem xét ở trong cái tình huống như thế này. Nếu mà bạn muốn tổ chức doanh nghiệp, nếu mà bạn muốn làm kinh doanh, làm khởi nghiệp. This is the best time for us to sit back because we have extra time at home, and this is probably the best time for us to look at ourselves and maybe learn a few more tricks to become more successful. Và đây là cái khoảng thời gian tuyệt vời nhất cho chúng ta để chúng ta có thể học nhiều điều mới. Bởi vì rằng là bây giờ chúng ta có quá nhiều thời gian ở nhà, chúng ta có thể là học thêm được những kiến thức mới. When we look at businesses, it's really down to selling, right? Và khi mà chúng ta nhìn làm kinh doanh dưới cái con mắt của bán hàng á. Although entrepreneurships, we need to have other skills like financial intelligence and making sure that we build team and so on. But selling is still a very key skill. Nhưng mà nếu mà chúng ta mà làm kinh doanh thì chúng ta vẫn còn phải nhìn vào những cái kỹ năng khác, như là những cái trí tuệ về tài chính, những cái xây dựng đội nhóm, dẫn dắt đội nhóm. Nhưng mà thực ra cái bán hàng nó vẫn là một cái cốt lõi. So you know that we have gone all the way from generating leads and qualifying them into sure, close, hot, warm, and cold. Chúng ta đã đi cả một cái quá trình từ cái việc mà tìm kiếm khách hàng cho đến cái việc mà phân loại họ thành những cái khách hàng nóng, ấm, lạnh. Making the 7 steps of approaches. Và làm 7 cái bước ở trong cái quá trình tiếp cận khách hàng. Getting into learning how to some tricks to arousing interest. Chúng ta cũng học được một vài cái mẹo để có thể là khơi gợi được cái sự hứng thú. Building trust. Xây dựng được cái sự tin tưởng. So the point of how we can make certain strategy for you to do presentation with your FAB. Và sau đó là thuyết trình bán hàng với cái F3B của sản phẩm. And then along the way as you present, you're going to look for what we call the traffic lights, right? Và trong suốt cái quá trình mà chúng ta thuyết trình, chúng ta phải đi tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng, là tìm kiếm nhìn thấy được những cái đèn giao thông. When you see a red light, meaning that the customers or your buyer directly tell you that, look here, I have a problem here. Khi mà chúng ta nhìn thấy cái đèn đỏ ấy, có nghĩa rằng là cái người mua hàng của chúng ta, người ta nói rằng là tôi đang gặp vấn đề ở đây. So if they say this, you're going to handle objections. Vậy thì nếu mà người ta mà nói như thế thì chúng ta phải xử lý cái sự từ chối. If someone come across and your buyers were expressing like, hey, you know, that sort of thing, you may see what we call an orange light. Và nếu mà một cái chúng ta thuyết trình cho họ mà người ta không có chú tâm lắm thì có thể là những cái đó là chúng ta đang gặp những cái đèn vàng. So whenever you see a green light, nhưng và bất cứ khi nào mà các bạn nhìn thấy cái đèn xanh, it is time to try to what we call closing attempt. Đấy chính là cái khoảng thời gian để cho chúng ta cố gắng để có thể chốt. So today that is what we are trying to do. Vậy thì ngày hôm nay đấy là những cái mà chúng ta cần phải làm. The tricks
behind closing customers. Cái nghệ thuật, cái mẹo ở đằng sau cái việc là chốt được sale. It is important that in any of our sales, you must use or you must use a few closing techniques. Có một số những cái bước thì các bạn cần phải sử dụng một số những cái kỹ thuật để chốt. Yeah, so it is just so there are like, I'm going to share with you 12 plus 1 techniques to closing. Và tôi sẽ chia sẻ với các bạn 12+1 cái kỹ thuật để có thể chốt. And at the end of the day, as you run through different methods of closing, và cho đến cái cuối cùng mà các bạn đi qua một số những cái phương pháp khác nhau của việc chốt, relate it to your business. thì hãy thử phản ánh lại, thử xem lại với cái kinh doanh của các bạn. Relate to the products and the services and the potential customers that you're meeting. Xem lại xem là liệu nó có áp dụng được vô cái sản phẩm của mình, vô cái dịch vụ của mình và vô cái khách hàng của mình được không? A lot of our products and services is trying to solve many different problems of the customers. Rất là nhiều những cái sản phẩm dịch vụ của chúng ta muốn giải quyết được cái vấn đề của người khách hàng. If you have done well along the way to presentation, then it is so important that you have to have like 2-3 regular skill of closing. Vậy thì nếu mà chúng ta mà làm một cái bài thuyết trình tốt rồi thì một cái cách thường xuyên ấy thì mình phải là có được một số những cái kỹ thuật để chốt đơn luôn luôn ở đó để chúng ta có thể sử dụng bất cứ lúc nào. In these 13 closing methods, ở 13 cái kỹ thuật để chốt đơn này, it is always good as you go along with me, pick up a few good techniques. Thì nó cực kỳ là ok nếu mà các bạn học cái bài này cùng với tôi và sau đó các bạn có thể chọn ra một vài những kỹ thuật. And like I keep saying, the whole idea is not just about learning. Như là tôi đã nói, như là tôi cứ luôn luôn nhắc lại rằng là cái ý tưởng của cái chương trình này ấy, không phải chỉ là về cái vấn đề học tập. Go out there, call a friend, do a Zoom meeting with your people, and then try it out and talk to them about these 12 points, 12 plus 1 techniques, and get them to think about what are the best methods in your business to do. Và đừng có chỉ học sau khi học xong thì hãy đi ra ngoài kia và thử nói chuyện với cái người của bạn, nói chuyện với đồng nghiệp của bạn hay nói chuyện với một ai đó mà các bạn biết về cái 12+1 cái bước chốt đơn này và hỏi xem người ta là đâu là cái bước mà hay nhất mà mình sẽ muốn áp dụng. So why I call it 12 plus 1? Tại sao tôi lại gọi nó là 12+1? There's one method that you must always use in any way. Bởi vì rằng là có một cái bước ấy mà các bạn luôn luôn sử dụng nó. And that will be the plus 1 method called the assume close. Và cái cách đó ấy, gọi là cái cách giả định. Now it is important to understand the psychology behind assume close techniques. Có một cái tâm lý chúng ta có thể hiểu được ở đằng sau cái cách chốt giả định này. Now, when you are able to go out there and say, look here, I assume that you already buy from me. Ví dụ như là bạn mới đi ngoài kia và bạn nói rằng nhìn này tôi biết được, tôi giả định là rằng bạn đã mua từ tôi. What it means is that in the back of your mind as a seller, when I'm able to keep on assuming close means that I'm so believe in what I do that can help you to solve your problem. Vậy thì nếu mà tôi là một cái người bán ấy mà tôi cứ dùng cái cách giả định này, tôi giả định rằng là bạn đã mua từ tôi rồi, có nghĩa là tôi tin tưởng cực kỳ là nhiều về cái sản phẩm của tôi, tin tưởng vào những cái gì mà tôi đang làm sẽ giúp các bạn rất là nhiều. I'm confident that my products or my services will solve your problem. Tôi tự tin rằng là cái sản phẩm và dịch vụ của chúng tôi có thể giải quyết được vấn đề cho bạn. And I'm the best persons that you want to do business with. Và tôi là cái người tuyệt vời nhất mà các bạn muốn làm kinh doanh với tôi. So that is what is behind the psychology of a seller when they always use assume close. Vậy thì đây chính là cái tâm lý ở đằng sau những cái người bán khi mà họ luôn luôn là sử dụng những cái cách chốt giả định này. Particularly the 3 transactional profiles. Đặc biệt ấy là 3 cái hình mẫu mà thuộc cái kiểu giao dịch. If you are a hunter, nếu bạn là một cái người thợ săn, the chances is that you are always probably your only step, your only closing method is assume close. thì nếu bạn là một cái thợ săn thì cái bước mà bạn luôn sử dụng đó chính là cách chốt giả định này. Because in the back of your mind you believe and you are so strong in your own beliefs that you want to quickly get the sales done and let them
let you be the person that do business with your buyer and you move away. Và bởi vì ở trong sâu thẳm tâm trí của bạn, bạn luôn luôn là muốn bán hàng, bạn có cái niềm tin mạnh mẽ vào những cái gì mà mình làm, và mình chỉ muốn là cái người khách hàng này người ta mua rồi xong mình còn đi ra người khác. If you are a painter, Nếu bạn là một cái người họa sĩ, you probably are convinced and you have done so much of a research for your customers to understand this profile of customer you're working on, that everyone should take up your products and services. vậy thì nếu bạn là cái người họa sĩ, bạn là cái người tập trung vào nhu cầu, thì các bạn đã làm những cái bài nghiên cứu, làm những cái nghiên cứu về những cái người khách hàng này rồi, thế nên là bạn tự tin rằng cái sản phẩm này nó giải quyết được nhu cầu cho khách hàng. You believe in how these particular customers were to use your products, and you can imagine how he would enjoy or benefit from the products that you sell. Bạn biết được rằng là cái sản phẩm này nó sẽ đem lại được cái lợi ích cho cái người khách hàng này, và bạn có thể tưởng tượng ra được một cái viễn cảnh mà cái người khách hàng người ta sẽ vui vẻ hạnh phúc khi sử dụng cái dịch vụ và sản phẩm của bạn. The actor will talk until they buy. Và cái người diễn viên ấy sẽ nói cho đến khi nào mà khách hàng mua thì thôi. So you can imagine this assumed close, the power of assumed close in three of the transactional model. Vậy thì mọi người có thể thấy rằng đây là cái sức mạnh của cái việc chốt giả định ở trong 3 cái hình mẫu bán hàng theo cái kiểu giao dịch. There's a saying that closing sales is an attitude. Như là chúng ta đã nói rằng là cái việc chốt sale ấy nó là một cái thái độ. It is 200% applicable to the first three profiles. Nó cực kỳ là ok đối với 3 cái hình mẫu ban đầu, 3 cái hình mẫu đầu tiên. The hunter, the painter, the actors. Người diễn viên, họa sĩ và thợ săn. Of course, the other three consultative based selling. Và tất nhiên là 3 cái hình mẫu còn lại người ta dựa vào cái hình mẫu bán hàng kiểu tư vấn nhiều hơn. The counselor focus on people. Nhà tư vấn ấy thì người ta tập trung vào con người. The architect focus on systems and engineering a solution. Cái người kiến trúc sư thì người ta tập trung vào cái hệ thống và tập trung vào cái kế hoạch. The farmer has got every knowledge of the customers. Và cái người nông dân người ta có tất cả những kiến thức về người mua. He would be able to look at options and advise the seller and the buyer accordingly. Người ta sẽ nhìn vào những cái giải pháp, nhìn vào những cái lời khuyên, đưa cho những cái người mua hàng những cái lời khuyên. So you can imagine that the three transactional sales model, if you want result, you know that the assume close strategy is the best. Vậy thì đối với 3 cái hình mẫu kiểu giao dịch ấy, nếu mà bạn muốn là chốt được sale thì bạn hãy nhớ rằng là cái cách chốt tốt nhất đó chính là chốt giả định. And they focus on result. Và họ tập trung vào cái kết quả. Whereas the consultative profiles focus on where they wanted to focus, like relationship, like systems, like solutions. Và những cái người mà bán hàng theo cái kiểu 3 cái hình mẫu cuối cùng là cái hình mẫu tư vấn ấy, thì họ tập trung vào những cái gì mà họ muốn. Ví dụ như nhà tư vấn thì tập trung vào con người, kiến trúc sư thì tập trung vào hệ thống, và nông dân thì tập trung vào những cái giải pháp. So the plus one approach is very important for all sales. Vậy thì cái cộng 1 ở đây ấy, cực kỳ là quan trọng đối với tất cả những cái bán hàng. Especially the consultative. Đặc biệt là đối với những cái người mà làm cái bán hàng theo kiểu giao dịch. If you are the consultative side kind of salesperson, all the more you have to have this mindset of actually assume close. Thì đối với những cái người bán hàng giao dịch ấy, người ta đã có được cái tâm lý như thế rồi, nhưng mà nó còn quan trọng hơn đối với những cái người bán hàng kiểu tư vấn, bởi vì nếu mà họ mà có được những cái kỹ năng, những cái kỹ thuật để có thể chốt ấy, thì nó còn làm cho những công việc của họ hiệu quả hơn nữa. When we assume close, khi mà chúng ta chốt giả định, you just ask for the sales. Thì chúng ta chỉ có hỏi cho cái sự mua hàng thôi. For example, John. Ví dụ như là này John, if there's no problem, let's go ahead. Nếu mà không có vấn đề gì thì chúng ta mua hàng nha, ký hợp đồng luôn nha. That's how it is. Thì nó chỉ đơn giản như thế thôi. Let me sign you up. Có nghĩa rằng là để tôi ký cho bạn. Give me your ID number. Đưa cho tôi cái ID của bạn. Do you have cash with you now? Hoặc là bạn muốn trả bằng tiền mặt hả?
these are going straight to the point. Thì đấy là những cái đi cực kỳ là thẳng vào vấn đề. It needs a very high levels of self-confidence. Đây là cái việc mà chúng ta, nó là minh chứng cho cái việc chúng ta có cái sự tự tin cực kỳ là cao khi mà bán hàng. Self-belief. Cái tin tưởng vào bản thân rất là cao. The way salespeople close reflects a lot on their beliefs in what they do. Cái cách mà cái người bán hàng người ta chốt ấy, nó phản ánh rất là nhiều về cái niềm tin của người ta về những cái gì người ta làm. So remember the power of +1, assume close. Hãy nhớ rằng cái sức mạnh của cái việc cộng 1 đó chính là cái chốt giả định. Let's go to the rest of the 12 different techniques of closing. Và hãy cùng đi vào 12 cái kỹ thuật để có thể chốt sale còn lại. And remember the rest of the techniques is a techniques where you are able to help the customers to make a decision and you still got to close. Và hãy nhớ rằng cái 12 cái còn lại nó là những cái kỹ thuật mà ở đó các bạn có thể là dùng nó để giúp cái người khách hàng và chúng ta cũng có thể chốt. Number one, the most straightforward. Cái thứ nhất ấy là một cái cực kỳ là đơn giản. John, would you want to use my pen or your pen? Và này John, bạn muốn dùng bút của tôi hay là bút của bạn? No, because you know that some of your business need to sign on contract. Bởi vì rằng là tôi biết được rằng một số những cái mô hình kinh doanh của các bạn khi mà các bạn bán hàng thì các bạn cần phải ký. Alright, so you could use like, John, do you want to use my pen or your pen? Thì mình có thể hỏi rằng là này John, bạn muốn dùng bút của tôi hay là của bạn? So John need to decide. Vậy thì John cần phải ra quyết định. Your pen or my pen? Cái bút của tôi hay là bút của bạn bây giờ? Both way you close the sales. Cả hai cách thì bạn đều có thể chốt. So this is where you are seeing John face to face. Vậy thì cái cách này nó diễn ra khi chúng ta gặp John mặt đối mặt rồi. And you really need to get him to sign on a paper. Và mình phải thực sự là để cho anh ấy phải ký vào cái hợp đồng. When there's a green light, go ahead and do it. Nếu mà nó có cái đèn xanh ấy thì hãy làm cái điều đó. Remember, if John say, okay, I have a pen, no problem, I'll sign. Nếu mà John nói rằng không có vấn đề gì đâu, tôi có cái bút của tôi mà, thì tôi lấy bút của tôi ký. There are many occasions that John will, can I ask you more questions? Hoặc là John có thể là tôi có thể hỏi bạn nhiều câu hỏi hơn được không? Remember, it is just normal. Thì hãy nhớ rằng cái điều đó nó là bình thường thôi. You just need to continue to handle the objections and try to go in and close the sales. Thì nó chỉ là các bạn hãy cố gắng để có thể xử lý cái sự từ chối và cố gắng để chốt sale. Yeah. Now let's go to the second one. Vậy thì hãy cùng đi sang cái thứ hai. You know that the second one is a normal strategy. Cái thứ hai là một cái chiến lược cực kỳ là phổ biến. Remember during approaches. Hãy nhớ rằng xuyên suốt cái thời gian mà chúng ta tiếp cận. When you need to secure an appointment. Khi mà chúng ta muốn đảm bảo một cái cuộc hẹn. You always say. Tôi luôn luôn nói một cái điều. John, do you prefer to see me in the morning or would you prefer in the afternoon? Này John, bạn thích là gặp tôi vào cái buổi sáng hơn hay là bạn thích là buổi chiều hơn? John, let's have lunch on Saturday afternoon or would you prefer Sunday? Này John, đi ăn trưa với nhau vào cái ngày chủ nhật được không? Hay là bạn thích cái ngày thứ bảy hơn? This is a very important strategy for making approaches when you want to secure a meeting. Vậy thì hãy nhớ rằng đây là một cái cực kỳ quan trọng, hay thường được dùng khi mà chúng ta muốn lên lịch để hẹn những cái cuộc gặp. It is just like a pen close. Nó giống như kiểu là chốt bằng bút á. John, you use mine or yours? Này John, bạn sử dụng cái bút của tôi hay bút của bạn? John, do you want to pay in one lump sum or would you want to pay in by installment? Này John, bạn muốn trả một lần hay là bạn muốn trả góp hàng tháng? Do you want to do you prefer to deliver today or would you prefer on Sunday? Và bạn muốn có thể là giao hàng ngày hôm nay hay là bạn muốn là giao hàng vào ngày chủ nhật? This methods of closing is also a very powerful strategy. Cái phương pháp này để có thể chốt lên là một cái chiến lược khá là ok. Because either option is always a yes. Bởi vì rằng là cho dù người ta có chọn cái sự lựa chọn nào thì nó cũng đều là những cái câu trả lời có. This is what we call the guiding question, Thì right? đây là cái mà chúng ta gọi là cái câu hỏi dẫn dắt. I guide you to give me a positive answer. Tôi dẫn dắt bạn để bạn có thể đưa cho tôi một cái câu trả lời thật là tích cực. Yeah. So this is how it is.
Vậy thì nó như thế này, Alternative close. cái đưa ra sự lựa chọn để chốt. As a matter of fact, this is a very, very important and a very good technique to close. Và thực sự đây là một cái kỹ thuật cực kỳ là tốt để các bạn có thể sử dụng để chốt. Whichever options that you give. Bất cứ cái sự lựa chọn nào mà các bạn đưa ra. The buyer focus only on 2 o'clock or 4 o'clock. Và thì cái tâm lý của cái người mua ấy, khi mà bạn đưa ra cho người ta cái sự lựa chọn như thế thì người ta chỉ có thể là có cái tâm lý lựa chọn nhiều hơn. John also never have a chance to think about no. Và John sẽ nghĩ rằng là 2 giờ hay 4 giờ, mà John cũng nghĩ là không. Unless there's an objection. Trừ khi là người ta lại đưa cho bạn một cái sự từ chối. Then come the third one. Thì chúng ta lại cứ đi sử dụng những cái cách tiếp theo. We call it the challenge close. Và chúng ta gọi là nó là thách thức để có thể chốt. When you challenge a person's authority. Khi mà chúng ta thách thức cái quyền lực của một ai đó. For example, John, your level is so high. Ví dụ như là này John, cái level của bạn quá là cao. You are such a rich fella. You are CEO. You are the owner of the company. Tôi biết được rằng bạn là một cái người CEO, bạn là một cái người cực kỳ là giàu, bạn là một cái người mà là chủ của công ty. Do you need to consult anyone else or not? Thì bạn có muốn là tham khảo ý kiến của bất cứ ai khác hay là không vậy? Do you need to consult your partners? Hay là bạn có muốn tham khảo ý kiến của cái người bạn của mình, cái người cộng sự của mình không? Do you need to consult your wife? Hay là bạn có muốn tham khảo ý kiến của vợ hay không? Do you need to consult your lawyer? Hay là bạn muốn hỏi ý kiến của cái người luật sư? So what you're doing is that you're challenging his power. Vậy thì những cái gì mà chúng ta làm đó chính là chúng ta thách thức cái quyền lực của anh ấy. Because you know that he can make the decision. Bởi vì rằng là bạn biết được rằng anh ấy là cái người mà có thể ra được quyết định. You want to challenge him to close early the sales. Chúng ta thử thách anh ấy để có thể là chốt sale được sớm hơn. So this is the strategy. Và đây chính là cái chiến lược. Use the mindset of a challenge close. Sử dụng cái chiến lược, sử dụng cái tư duy của cái việc thách thức để có thể chốt. Where you know that this person has a level of power to make decision. Chúng ta biết được rằng là cái người này người ta có cái đủ cái quyền lực để người ta có thể ra được quyết định. So you can see these two examples script here. Vậy thì các bạn có thể thấy được hai cái ví dụ ở đây. It is nothing but just focusing on the power position of that particular buyer that you're closing now. Nó không có cái gì khác cả, nó chỉ tập trung vào cái quyền lực, nó tập trung vào cái thách thức cái người khách hàng của mình. Like example number 1. Ví dụ như là cái câu thứ 1. Most men of your level wouldn't buy something of the value, without consulting your wife. Và tôi biết được rằng là hầu hết cái người đàn ông ở cái cấp này thì không thể mua sắm ở những cái giá trị này mà không hỏi qua những ý kiến của vợ. Do you need your wife permission? Vậy thì anh có cần hỏi ý kiến, anh có cần cái sự đồng ý của vợ hay là không? So it is technically a reverse psychology strategy. Thì nói một cách mà máy móc ấy là chúng ta đang sử dụng cái cách đảo ngược, cái chiến lược đảo ngược. You use a different strategy to challenge the person to say yes. Chúng ta sử dụng những cái chiến lược khác để có thể là thử thách thức người ta để có thể nói có với chúng ta. Most businessmen like you needs to, in your position, needs to refer to somebody. Và tôi cũng biết được rằng là hầu hết những cái người làm kinh doanh như anh ấy ở những cái vị trí này đều cần phải là hỏi ý kiến một số người khác. Do you need or not? Anh có cần hay là không vậy? So it's a challenge, right? Vậy thì đây chính là cái sự thử thách. So challenge close is also a very interesting close strategy. Vậy thì cái cách thức để chốt đây cũng là một cái cách khá là thú vị. Particularly people with a higher ego. Đặc biệt là đối với những cái người mà người ta có cái tôi cao á. That is the reason why there is a closing technique called an ego close. Đấy là lý do tại sao chúng ta lại có được một cái kỹ thuật khác gọi là chốt bằng cái tôi. What we are trying to do is to look at the person's high ego. Và những cái gì mà chúng ta làm đó chính là chúng ta đi tìm kiếm những cái người mà người ta có cái tôi cao. You know that it is always easy to close people of a higher ego. Nó rất là dễ dàng để cho các bạn có thể chốt được những cái người mà người ta có cái tôi cao. Because straight away you know that he is like, everything I do is correct, no? Bởi vì các bạn biết tại sao không? Bởi vì chúng ta biết được rằng là những cái người đó người ta luôn luôn là tôi làm cái gì nó cũng đúng hết đó. It is about me that I got this whole pride in me. Thì tất cả những cái này là bản thân tôi đó, là tôi có cái tài năng ở trong tôi. Ego is a strength. Thì cái tôi ấy, nó là một cái điểm mạnh. If you truly worth their values. Nếu mà thực sự mà bạn xứng đáng với cái giá trị.
But ego is also the opposite is a very big weakness of any man. Nhưng mà cái việc cái tôi ấy, nó cũng là một cái điểm yếu của rất là nhiều những người đàn ông. Sometimes we call it false pride. Và nhiều lúc ấy chúng ta gọi nó là một cái giá phải trả. The pride in them that's not real. Và cái giá những cái ở bên trong đó nhiều khi là người ta không có thực đâu, người ta nghĩ ra. So that's the reason why people with a false pride, people with thinking that they are ego, no, without the real sense of value in them. Và thực sự nhiều khi những cái người mà người ta nghĩ rằng là người ta giỏi, nhưng mà thực sự ấy là người ta không có thực tế như thế. Are the people that is a little easier to handle sometimes. Thì đấy chính là những cái kiểu người mà chúng ta có thể dễ dàng để có thể xử lý đó. Yes, so that is the reason why when you wanted to use ego clothes. Thế nên là đấy chính là nhiều khi chúng ta muốn sử dụng cái việc mà chốt bằng cái tôi. You wanted to focus on something that would directly affect them. Thì chúng ta muốn tập trung vào một số những cái thứ gì đó mà nó trực tiếp ảnh hưởng đến người ta. Affect their pride. Và ảnh hưởng đến những cái lòng tự trọng, cái tôi của họ. Like talking about, for example, John. A person of your level will value this sort of products. Và này John, những cái người mà ở cấp của anh ấy, cái cấp bậc của anh ấy thì thường là người ta đánh giá cao cái sản phẩm này lắm. Will value this high qualities of service. Thực sự là người ta luôn đánh giá là cái dịch vụ này của tôi là những cái dịch vụ hàng đầu. And you know that I can deliver it. Và bạn biết được rằng là tôi có thể là giao chuyển nó cho bạn mà. Do you feel about it? Vậy thì bạn có cảm thấy giống như thế, giống như những cái người mà trước đây người ta cảm thấy hay là không? So what I'm going to do is to see, John, I am able to prove to you. Và những cái gì mà tôi cố gắng để nói rằng là này John, tôi có thể là cái người mà chứng minh cho bạn. As a seller. Với cái tư cách là cái người bán hàng. To offer you the best product, to offer you the best services. Rằng là tôi có thể đưa cho bạn một cái dịch vụ tốt nhất, để đưa cho bạn một cái sản phẩm tốt nhất. So people of your level only value high quality service and product. Và những cái người mà ở cấp cao như bạn ấy thì người ta chỉ có đánh giá cao những cái sản phẩm như thế này thôi. Do you feel the same way about it? Bạn có cảm thấy tương tự như thế hay là không? How do you feel? Bạn cảm thấy như thế nào? So when you use the word feel, vậy thì khi mà chúng ta sử dụng cái từ cảm thấy á, you are directly touching on his ego. thì chúng ta đang một cách trực tiếp chạm vào cái tôi của họ. So it is always good when you want to use a ego clothes. Thế nên là nó cực kỳ là tốt nếu mà chúng ta muốn sử dụng cái chốt vào cái tôi. Use a lot of feel. Chúng ta hãy sử dụng thật nhiều những cái cảm xúc, những cái cảm thấy của họ. John, how do you feel about the value, the quality, the way the product serve you? Này John, bạn cảm nhận như thế nào về cái giá trị? Bạn cảm nhận như thế nào về cái cách và cái dịch vụ nó đã phục vụ cho bạn? Yeah. So the next one is what we call the negative clothes. Và cái tiếp theo là cái mà chúng ta gọi là chốt phủ định. You know that when I enjoy sales. Và hãy nhớ rằng khi mà tôi có một câu chuyện rằng là tôi cực kỳ là đam mê bán hàng. When I was in my active years of selling even till now. Khi mà tôi ở trong những cái quãng thời gian mà tôi bán hàng năng nổ cho đến thời điểm bây giờ. I love this pride, this excitement of closing sales. Thì tôi cực kỳ là yêu thích cái cách chốt này. When I deliver a speech, what I deliver a sales talk. Khi mà tôi mới đi giao một cái gì đó, đi giao một cái bài. I like these ideas of raising the heat, raising the enthusiasm, raising the belief, raising the wants to a highest level. Thì khi mà tôi thuyết trình bán hàng xong, sau khi mà tôi nhìn thấy được cái tín hiệu mua hàng ấy, nhưng cái gì mà tôi cần làm, tôi muốn làm đó chính là tôi phải tăng được cái sự đam mê lên, tôi tăng được cái nhu cầu của người khách hàng lên, tôi phải làm sao cho người ta mong muốn cực đỉnh luôn. It is just like this big cup of water. Nó giống như là cái cốc đầy có nước này. When you run 100 miles now, you are so thirsty. Mà các bạn cực kỳ là khát rồi. When you need water so badly. Khi mà các bạn cực kỳ là muốn uống nước. And there was someone that is going to pass you the water. Thì một số ai đó sẽ đưa cho các bạn cái cốc nước. And when you reach out for the water. Và khi mà các bạn chạm được vào cái cốc nước. They take it back. Thì người ta bắt đầu là người ta lấy lại. So what do you do? Vậy thì bạn làm cái gì? You will either beg for it. Và bạn có kéo lại cái điều đó, các bạn kéo lại cái cốc nước đó không? You will try to persuade him that you need the water.
Bạn có cố gắng là thuyết phục anh ấy rằng là bạn cần cái cốc nước này lắm. You will even fight for it Thậm chí là bạn còn phải đấu tranh or với cái cốc nước snatch away đó. the water. Hoặc là các bạn có thể là giật luôn cái cốc nước. So that is the ideas of a negative close. Thì đấy là cái ý tưởng của cái việc là chốt phủ định. In your presentation, Ở trong cái bài thuyết trình của các bạn, you bring him go so excited. bạn khiến cho anh ấy cực kỳ là hào hứng. All the green light because you present so well. Tất cả những cái đó là cái đèn xanh bởi vì là bạn đã thuyết trình tuyệt vời mà. And you can see that John is already like, okay, I want it now, no? Và bạn có thể thấy rằng John nói rằng cái gương mặt của John, những cái tín hiệu từ John nói rằng là tôi muốn nó ngay bây giờ. Then you say, but Nhưng mà sau đó bạn dừng lại và bạn nói rằng I'm sorry, John. Tôi xin lỗi John. And John, Và này John, I got a bad news for you. tôi có một cái tin xấu dành cho bạn. You know what John will feel? Và bạn có biết rằng là John sẽ cảm thấy như thế nào không? He will defend. Và John sẽ cảm thấy rất là lo lắng. Ken, what happened? Và anh ấy hỏi rằng là, ê, cái điều gì nó diễn ra vậy? Why can't I have it? Tại sao tôi lại không có được cái đó? What's wrong with me? Cái điều đó, tôi có cái vấn đề gì à? And this is negative close. Thì đấy chính là cái cách chốt sự phủ định. I want to share with you my insurance day. Và tôi muốn chia sẻ cho các bạn một cái ngày mà tôi đi bán bảo hiểm. I used to be very good at presenting. Và tôi cực kỳ là tốt ở cái việc mà tôi thuyết trình. So each time I present, Mỗi cái lần mà tôi thuyết trình ấy, I will ask, how do you feel, John? và tôi sẽ hỏi rằng là, này John, bạn cảm thấy như thế nào? Is this budget okay for you? Cái việc ngân sách của bạn nó ok phải Then I không? will make sure that he's okay. Và tôi đảm bảo rằng tất cả mọi thứ nó đều ok. So do you agree now that for so little amount of premium, money that you pay, you can get so much back? Thế nên là cực kỳ là nhiều, chúng ta có thể nhìn thấy được rằng là những cái gì mà các bạn muốn trả thì bạn có thể là lấy nó lại. Is this amount good for you? Cái này ấy, nó ok đúng không? Cái số lượng này nó ok với bạn đúng không? I want to see John like, okay, you know, I'm more good. Và tôi muốn nhìn thấy John là nói rằng ok, tôi cảm thấy tốt đó. So then I will always use this strategy. Và tôi luôn luôn sử dụng cái chiến lược này. Hey, but John, are you healthy or not? Này John, nhưng mà liệu bạn có khỏe mạnh hay là không vậy? So I like the expression of John. Và tôi rất là thích những cái biểu cảm lúc đó của John. You say, yeah, why? I'm healthy, ma. John mới nói rằng, ê, sao vậy? Tôi khỏe mạnh mà. Oh, so you sure you're healthy, yeah? Và tôi mới nói rằng, ê, bạn có đảm bảo là bạn khỏe hay không? Because whatever I show you today, presented you today, is for healthy people. Bởi vì là những cái gì mà tôi vừa trình bày với bạn ngày hôm nay là dành cho những người khỏe mạnh á. Ken, I'm healthy, don't worry. Này Ken, tôi khỏe mạnh mà đừng có lo lắng. So it's okay, John. Let me fill up the health question first. Vậy thì đúng rồi, ok John. Vậy thì để cho tôi thử điền vào một số những cái câu hỏi về tình trạng sức khỏe trước. So I started to go through the health question. Vậy thì tôi mới bắt đầu là đi qua từng những cái câu hỏi về sức khỏe. And when John showed that, okay, you're healthy, that's fine. Vậy thì khi mà John đưa cho tôi những cái tín hiệu rằng là cái sức khỏe ok thì điều đó ok. Can I have your full name? Can I have your ID and everything else? Và sau đó khi mà John đã đi qua đấy rồi thì có thể hỏi rằng là liệu tôi có thể có tên của bạn được không? Liệu tôi có thể có được cái thẻ căn cước của bạn được không? John, can you sign here, please? Này John, bạn ký vào đây đi. I tell you that most of the time, John's like, hey, what? I got to buy already. Và lúc đó thì John mới hỏi rằng là tôi đã phải mua luôn rồi sao? I said, yeah, John, let's go ahead with this. Và tôi sẽ nói rằng đúng rồi John, cứ mua thôi, hãy cùng tiếp tục nào. Would you prefer to play in one lump sum or would you prefer to pay in installment? Thì bạn muốn là trả vào một lần hay bạn muốn trả góp vào hàng tháng? Or if it's installment, it's fine. Can I have got two months of the premium? Vậy thì cái việc mà trả góp thì cũng ok thôi, bạn trả trước cho tôi 2 tháng được không? Do you have cash with you now? Bạn có cái tiền mặt với bạn ngay bây giờ không? Or would you prefer bank transfer? Hay là bạn thích là chuyển khoản ngân hàng hơn? You see, this is an example of negative close strategy, then plus one. Thế đây là một cái ví dụ của cái việc chốt phủ định, rồi sau đó cộng thêm với cái việc chốt giả định nữa. This is one method that I use it all the time. Đây là một cái trường hợp mà tôi luôn luôn sử dụng nó. When I presented so well.
khi mà tôi thuyết trình cực kỳ là tốt á. Yeah. So let's move on to guilt close. Vậy thì hãy cùng đi đến cái tiếp theo, đó chính là chốt bằng cảm giác tội lỗi. The guilt close is making a person guilty enough that he has got to buy. Và cái việc chốt này khiến cho người ta cảm thấy tội lỗi đủ nhiều và sau đó anh ấy phải mua. You think about it. Và bạn nghĩ về cái điều này. John, you spend a few dollars smoking every day. Này John, là bạn dành vài đô để có thể hút thuốc mỗi ngày. Can you imagine that you cut down just one stick a day? Và này John, bạn hãy tưởng tượng rằng là mỗi ngày bạn chỉ cần giảm đi một cái điếu thôi. And invest into this health supplement, for example. Và hãy đầu tư vào cái sản phẩm mà chăm sóc sức khỏe này. You can now become more healthy. Thì bây giờ bạn sẽ trở nên là có thể là bạn trở nên khỏe mạnh hơn. First thing first, you cut down one stick of smoke. Đầu tiên là bạn có thể giảm thiểu được một cái điếu thuốc mỗi ngày bạn hút. Second is that you have got added supplements to keep yourself healthy. Và cái thứ hai đó chính là bạn có được những cái sản phẩm thực phẩm chức năng để có thể giúp cho bạn khỏe mạnh. What do you think? Bạn nghĩ như thế nào hả John? Let's go ahead with it. Vậy thì hãy cùng chốt nhá. This is going to ensure you a peace of mind. Và tất cả những cái này nó sẽ đưa cho các bạn một cái sự an nhiên trong tâm hồn á. Yeah, so this is to use the guilt close. Vậy thì đấy là chúng ta sử dụng cái tội lỗi để có thể chốt. Something that will affect them quite emotionally. Và nhiều khi những cái cách chốt này chúng ta sẽ ảnh hưởng đến cái cảm xúc của anh ấy. If you set aside this $3 a day, for example. Và ví dụ như là bạn làm khoảng 3 đô một ngày chẳng hạn. At the end of the day, you can help your children to study better. Bạn chỉ có thể tiết kiệm 3 đô một ngày, nhưng mà đến cuối cùng bạn có thể giúp được con của bạn có thể học tập tốt hơn. John, the best thing a parent could do. Thì John, đấy là cái điều tốt nhất mà những cái người cha mẹ cần phải làm. Is to give the children the best education under the sun. Đó chính là đưa cho những cái đứa trẻ con, đưa cho những cái đứa con của mình những cái sự giáo dục tuyệt vời nhất. And this is only costing you so little. Và những cái điều này nó chỉ tốn của bạn cực kỳ là ít thôi. To make a difference. Để có thể làm nên cái điều khác biệt. For your loved one. Cho những cái người yêu thương của các bạn. That will be your kids. Thì đấy chính là những cái đứa con của bạn. So you uses that guilt feeling. Vậy thì chúng ta mới sử dụng là cái cảm giác tội lỗi. The sense of loving another person. Cái việc mà cái cảm giác chúng ta yêu quý một ai đó. So guilty close. Vậy thì hãy chốt bằng cái cảm giác đó. The next one is what we call a sympathy close. Và cái thứ 7 là cái mà chúng ta gọi là chốt bằng cái sự đồng cảm. Now sympathy close, I think is used by many salespeople are very desperate. Desperate means they wanted the sale so badly. Và tôi biết được rằng là những cái việc mà chốt bằng cái sự đồng cảm này là dành cho những ai mà người ta đang tuyệt vọng. When we use a sympathy close, khi mà chúng ta sử dụng cái việc chốt bằng đồng cảm á, we want your buyer to feel like, oh, if I don't help you, you will die. Thì chúng tôi muốn là những cái người mua hàng ấy, người ta nghĩ rằng là nếu mà tôi không giúp bạn thì bạn sẽ không thể nào mà sống sót được. This is a technique where you wanted to share with the buyer that look here, I need to close this sales today. Thì đây là một cái kỹ thuật mà các bạn có thể là truyền một cái thông điệp đối với cái người mua hàng rằng cái bán hàng này nó cực kỳ là quan trọng với tôi phải chốt được cái đơn này ngày hôm nay. If not, something bad is going to happen to me. Nếu mà không bán được thì một số những cái điều tồi nó sẽ diễn ra với tôi. You know, John, you already feel that this is a great product. Này John, bạn đã cảm thấy được, bạn đã biết được rằng đây là một cái sản phẩm tốt rồi. John, can I ask you a favor? Thế thì này John, cho tôi xin bạn một điều được không? John, can you help me? Này John, bạn có thể giúp tôi được không? I need this sales to be done today. Tôi cần cái bán hàng này, tôi cần cái đơn hàng này cần phải xong trong ngày hôm nay. If I don't bring the sales back, John, nếu mà tôi không thể nào mà đem được cái đơn hàng về, we are friends. Và chúng ta là bạn mà John. I just want to tell you something very embarrassing. Tôi chỉ có muốn là nói cho bạn một số những cái điều gì mà tôi cảm thấy rất là tồi. If this sales doesn't go through, I will get my head chopped off today. Thực sự là nếu mà cái đơn hàng này mà không thể nào mà đem về được ngày hôm nay thì tôi sẽ có được một số những cái tình huống rất là tồi. John, can you help me to get the thing done? Này John, bạn có thể giúp tôi để tôi có thể khiến cho cái sự việc của tôi nó có thể trở nên ok hơn được không? Do you prefer to deliver it today or would you prefer tomorrow? Thì bạn có thể cảm thấy bạn thích là chúng ta giao cái đơn ngày nay hay là bạn thích là giao ngày mai? So you use sympathies.
Thế và chúng ta sẽ sử dụng cái cách chốt là chốt dựa trên cái sự đồng cảm. Alright, so this is also a very good closing techniques. If John is already like your products, they cannot make a decision now, he knows you well, go for the sympathies close. Thì cái cách này ấy là ví dụ như là John đã thích cái sản phẩm của bạn rồi, nhưng mà John không thể nào mà đưa ra được cái quyết định ấy, thì hãy dùng cái cách này để có thể sử dụng cái sự đồng cảm để có thể chốt được John. You know that this method is a very common method when you are so desperate. Và đây là một cái phương pháp mà nó cực kỳ là phổ biến khi mà chúng ta cảm thấy là tuyệt vọng. And I wanted to tell you, I think I shared with you a story about challenge close before I forget this challenge. Và I thought it's quite fun. Tôi cũng sẽ giới thiệu kể cho các bạn một cái câu chuyện về cái việc là chốt bằng cái sự thách thức. I wanted to share with you that there's a very interesting, I think I shared with you all before, but I just want to remind you all that a lot of customers, buyer cannot make decision on the spot. Thực sự ấy là tôi nghĩ rằng là cái này tôi đã chia sẻ cho các bạn trước đây rồi, nhưng mà tôi vẫn muốn nói lại cho các bạn rằng là nhiều cái người khách hàng ấy, người ta không thể nào mà người ta ra quyết định ngay lập tức đâu. I still have a few friends when I was trying to close the sales. Tôi vẫn có một số những cái người bạn ấy mà khi mà tôi cố gắng để có thể chốt được sale, I actually challenged them. tôi thực sự là thách thức họ. If you don't buy now, no more friends. Nếu mà bạn không mua bây giờ thì không có bạn bè gì nữa. So what is interesting is that they buy. Và có một cái điều rất là thú vị rằng là người ta sẽ mua. And after a while, they came to thank me. Và sau một cái thời gian thì họ đến và họ cảm ơn tôi. They thank me to tell me, says that Ken, if it's not you that challenged me with no friendship, I bought, then I wouldn't have this particular saving plan today. Vậy thì này, bởi vì là cái hôm đấy người ta đến, người ta nói với tôi rằng nếu mà bạn mà không dùng những cái tình bạn để có thể bắt tôi để mua ấy, thì tôi không bao giờ mua và tôi không bao giờ có cái ngày như hôm nay. Next is a pet dog close. Và cái tiếp theo đó chính là cái chốt như một chú cún. When you say pet dog, it's like a little puppy, very fun. You want to go bring it back and then you want to play with it a lot. Và khi mà chúng ta nói đến cái việc như một chú cún ấy, có nghĩa rằng là một cái con cún nó thật sự là đẹp, nó rất là đáng yêu và chúng ta muốn chơi đùa với nó. It is like maybe the buyer is somebody that you already know quite a little bit. Có thể là sử dụng cái điều này với những cái người khách hàng ấy mà các bạn đã biết họ rồi. For example, a watch. Ví dụ như là một cái đồng hồ. I used to, my salesperson, my friends that sell me watches knows that I love watches. They will always allow me to bring it back. Và cái người bạn của tôi khi mà anh ấy bán cái đồng hồ ấy, thì anh ấy luôn luôn là cho phép tôi đem cái đồng hồ về. So when I bring it back, I appreciate the watch. I remember what he's talking to me about the mechanical movements and so on. I ended up buying. Từ khi mà tôi đem cái đồng hồ về, tôi cứ nhìn ngắm nó và tôi thấy rằng nó đẹp quá, và sau đó là tôi nhớ lại những cái lời mà anh ấy nói với tôi về những cái máy móc ở bên trong cái đồng hồ, và cho đến cuối cùng là tôi đã mua nó. It's just like bringing a puppy back. Nó giống như kiểu là chúng ta đem một cái con cún về. And as you play with the puppy, you think about whether you should buy or not. Và khi mà chúng ta chơi đùa với những cái con cún đấy thì chúng ta đã nghĩ đến cái việc là liệu mình mua hay là không. So pet dog close is a very interesting close too. Thế nên là cái việc mà chốt sử dụng cái chú cún đấy để chốt là một cái điều cực kỳ là thú vị. And the next one is what we call the last resort close. Và cái nữa đó chính là chúng ta sử dụng cái sự lựa chọn cuối cùng, cái phương sách cuối cùng để có thể chốt. You know that last resort close, I use it quite a few times too. Cái việc mà chốt bằng cái phương sách cuối cùng này tôi cũng sử dụng nó khá là nhiều. No matter how I handle the objections, how I handle the sales, John, he just refused to buy from me now. Và liệu là tôi có xử lý được những cái sự từ chối nhiều như thế nào đi chăng nữa, tôi xử lý cái này, xử lý cái kia, nhưng mà đến cuối cùng thì anh ấy vẫn không muốn mua từ tôi. But at that point, the buyer already convinced me that he needs to have this. Nhưng mà ở cái thời điểm đó thì tôi cũng biết được rằng là cái người mua người ta vẫn cần nó. But I still cannot close. Nhưng mà tôi vẫn không thể nào mà chốt được. I would have attended like 3, 4 times, 6 times, 8 times, but they just refused to buy. Và tôi xử lý khoảng 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái lời từ chối rồi, nhưng mà anh ấy vẫn không muốn mua. So what I do is this. Vậy thì những cái gì là tôi làm như thế này. I close everything. I close the presentation kits, everything. Và sau đó là tôi mới đóng lại tất cả những cái bộ công cụ bán hàng, đóng lại tất cả mọi thứ. So I say that I give the body language to John that, okay, that's it.
it's okay now. I Và close everything. tôi mới đưa ra được những tín hiệu ngôn ngữ cơ thể cho John rằng là ok, mình đi với nhau đến đấy thôi, không được thì thôi, tôi sẽ dừng lại. And I put everything back to my bag. Và tôi đặt tất cả mọi thứ lại vào trong cái cặp của tôi. And then I stand up. Và tôi đứng lên. But before I go, Nhưng mà trước khi mà tôi đi, ask John this. thì tôi mới hỏi John một điều. John, just one last thing. Này John, tôi chỉ muốn hỏi bạn một cái điều cuối cùng thôi. Can you tell me exactly why is it that you didn't want to make a decision now? Này John, bạn có thể nói cho tôi biết được rằng là tại sao bạn lại không đưa ra được quyết định ngay bây giờ không? Is it something that you don't understand, or is there many other reasons that you are not telling me Có yet? một số những cái điều mà bạn không hiểu, hay là bạn còn một cái số lý do mà bạn chưa nói với tôi? And if I have not achieved that, I'm sorry about this. Và thực sự nếu mà tôi không đạt được cái sự kỳ vọng của bạn ấy, thì tôi thực sự xin lỗi về cái điều đó. So when your buyer or John is in this position, Và khi mà cái người John này, khi mà cái người mua hàng này người ta ở cái vị trí đó, he knows that you're moving, you're not selling him anymore. và bây giờ người ta biết được rằng là bạn chuẩn bị đi rồi, bạn không So bán ra đấy nữa. He might be a bit more relaxed to tell you something else. Có thể là cái lúc đấy người ta biết được rằng là bạn không bán nữa, thì anh ấy mới có thể là anh ấy trải lòng hơn, anh ấy thoải mái hơn để có thể nói cho bạn một số những cái thứ khác. Example. Ví dụ. Ken, I actually still don't agree with that solution, that the features of your product that can benefit me. Và ví dụ anh ấy nói rằng là này Ken, tôi không có tin vào những cái lợi ích của cái sản phẩm đấy sẽ đem lại được cái lợi ích cho tôi. Actually, Ken, I can't wake up so early in the morning. Hoặc là này Ken, thực sự là tôi không thể nào mà tôi dậy sớm vào một cái buổi sáng được. So you see, he become more relaxed. He tell you the truth. Vậy thì các bạn thấy đấy, thì khi đó anh ấy thoải mái hơn và anh ấy nói cho bạn cái sự thật. Oh, John, you tell me earlier lah. Nếu John này sao không nói cho tôi sớm hơn chứ? Then you sit down again, take out the bag. Let me show you this solution. Vậy thì hãy để cho tôi cho bạn thấy cái giải pháp này, và sau đó là bạn ngồi xuống và mở lại So cái cặp. you take out your presentation kit again, everything, and then you start presenting again. Và sau đó là mình mới mở cái cặp ra, mình mới bắt đầu là đưa lại cái bộ thuyết trình bán hàng, và chúng ta lại bắt đầu từ đầu. And you go through one more round. Và chúng ta đi lại thêm một cái vòng nữa. And try to close again. Và cố gắng lại chốt được nữa. And a few of my experience that turned out to be a good sale. Và ở trong cái kinh nghiệm của tôi, một vài cái điều đó nó đã chuyển thành một cái đơn hàng rất là tốt. So this is the last resort close. Thì đấy chính là cái phương thức chốt bằng cái phương sách cuối cùng. Number 10. Và cái việc chốt thứ 10. We call it the pros and cons. Chúng ta gọi là chốt bằng phân tích ưu nhược điểm. John, let me show you all the benefits that you get from my product. Này John, để cho tôi cho bạn thấy rằng đâu là những cái lợi ích mà bạn có thể nhìn thấy từ cái sản phẩm của tôi. And I understand that this is not an easy decision. Và tôi cũng biết được rằng đây không phải là một cái quyết định dễ. So I can help you with this. Và tôi có thể giúp đỡ bạn với cái điều đó. Let's list out all the benefits that you receive from this product. Vậy thì hãy cùng liệt kê ra tất cả những cái ưu điểm mà bạn có thể nhận được từ cái sản phẩm này. You could improve your communication skill. Đầu tiên là bạn có thể gia tăng được cái khả năng giao tiếp. You have a system to bring back to your company. Và cái thứ hai là bạn có một cái hệ thống để có thể đem về lại cho công ty. You can train better today already. Và mình có thể là đào tạo được tốt hơn cho những cái người của mình. You have got the kids to be able to train your people now. Mình có thể có được một cái bộ công cụ để có thể là đào tạo được những cái người. Alright. It also helps you to create a habits. Bên cạnh đó nó có thể giúp bạn là tạo nên một cái thói quen. So there are so many benefits for you to attend a 21 day, for example. Vậy thì ví dụ như là bạn thấy đấy, có quá nhiều lợi ích cho các bạn để có thể là các bạn tham dự cái chương trình 10 ngày. Let's talk about the disadvantage. Vậy thì hãy cùng nói về những cái điều mà nhược điểm xem. You got to wake up at maybe 5 o'clock. Đầu tiên là bạn phải thức dậy vào cái lúc 5 giờ sáng. You got to meet sometime the team leader because you don't understand. Thì bên cạnh đó, trong khoảng cái thời gian hàng ngày các bạn còn phải gặp những cái người leader của mình, bởi vì nhiều khi mình không hiểu. And so on. Và rất là một số những cái khác nữa. See, John, the benefit is so much. Vậy thì này John, nhìn vào đây bạn có thấy rằng là cái lợi ích nó quá là nhiều không? Are you able to see clearly now, John? Bây giờ bạn đã thấy một cách rõ ràng hay là chưa? So, is that okay for us to go ahead? Vậy thì này John, nó ok cho chúng ta để chúng ta tiếp tục được hay chưa? Do you want to use my pen or your pen? Bạn muốn sử dụng cái bút của tôi hay là bút của bạn? Do you prefer to deliver it today or tomorrow? Bạn muốn là chuyển nó ngày hôm nay hay là ngày mai? Assume closed, alternative closed.
Và sau đó hãy sử dụng những cái cách chốt giả định và chốt đưa ra những cái sự lựa chọn. Next one, Và cái tiếp theo elimination clause. đó chính là chốt bằng cái sự loại trừ. So John, maybe I have not explained clearly. Này John, có thể rằng là tôi đã không giải thích một cách thích đáng, không giải thích một cách là rõ ràng. Let me write down all the benefits to you. Vậy thì hãy để cho tôi liệt kê ra tất cả những cái lợi ích cho bạn. And number one is this. Number two, Vậy number thì three. cái thứ nhất là như thế này, cái thứ hai là thế này, cái thứ ba là thế này. Oh, this option you need me to explain clearer. Đây là những cái này mà bạn cần tôi phải giải thích rõ So, hơn. okay, we explain. I'll go through with you. And then John, I've explained everything. Và sau đó thì ok, tôi sẽ đi qua bạn từng cái và tôi bắt đầu là tôi giải thích từng cái một cho John. Now you're very clear, right? Vậy thì sau đó từng cái một gạch nó đi, xong là hết rồi thì chúng tôi hỏi rằng là này John, bây giờ bạn đã rõ ràng rồi chứ? So let's go ahead with it, John. Vậy thì mua hàng nha John. Do you like to prefer to pay monthly or yearly? Bạn muốn là trả theo hàng tháng hay là hàng năm? Can I deliver the products to you tomorrow at 2 o'clock, or would you prefer 4 o'clock? Tôi có thể giao hàng cho bạn khoảng 2 giờ mai hay không, hay là bạn thích 4 giờ hơn? Yeah, this is elimination clause. You write down and then you make sure that he see everything very clearly. Vậy thì đây là cái việc mà chốt bằng cái nguyên tắc loại trừ. Chúng ta viết ra và chúng ta đi qua từng cái một và có thể đảm bảo rằng anh ấy đồng ý với từng cái một. Number 12. Và cái thứ 12, Gift clause. đó chính là chốt dựa trên chốt bằng quà. Very straightforward, right? Một cái cực kỳ là đơn giản. John, you can't make decision now. Và này John, nếu mà bạn không thể nào mà ra quyết định được bây giờ, I give you a discount. thì tôi đưa cho bạn một cái sự lựa chọn, tôi đưa cho bạn một cái sự giảm giá. If you buy one, I give you one free. What do you think? Let's get it done. Bạn mua một, tôi tặng cho bạn một, thì cái đấy như thế nào? Ok nha. If you buy now, I give you the second one 50% off. Nếu mà bạn mua bây giờ thì cái đơn thứ hai bạn mua tôi giảm giá cho bạn 50%. My company has a promotion. Cái công ty của tôi nó có cái sự thúc đẩy. If you buy now, we will give you an extra set. Nếu mà bạn mua bây giờ thì tôi đưa cho bạn thêm một cái phần thưởng nữa. If you sign up now, I give you an iPhone. Nếu mà bây giờ bạn ký thì tôi tặng bạn một cái iPhone. So you use gift strategy. Vậy thì bây giờ chúng ta đang sử dụng cái việc chốt bằng Very, quà. very straightforward. People are tempted by greed of more things, right? Và thực sự là nó rất là đơn giản thôi, bởi vì thường là người ta muốn nhiều thứ hơn mà. So you see, Vậy thì các bạn thấy đấy. I have just shared with you the 12 plus 1 techniques of closing. Tôi vừa mới chia sẻ cho các bạn 12 cộng 1 cái kỹ thuật để có thể chốt sale. You notice that the few things that are behind these 12 plus 1 methods. Các bạn cũng nhận thấy được một vài những cái thứ nó đằng sau cái kỹ thuật chốt sale này. Number one, đầu tiên á, you must always end it up with assume clause. đó chính là chúng ta luôn phải kết thúc bằng cái việc chốt giả định. Before assume clause, Trước khi mà chốt giả định, there is this alternative clause. thì có thể là cái việc là đưa ra sự lựa chọn để chốt. Before the alternative clause, Và sau cái việc mà đưa ra sự lựa chọn để chốt, you have a strategy. trước khi đưa ra sự lựa chọn để chốt thì chúng ta có được một cái chiến lược. The strategy, Và cái chiến lược alternative clause, sau đó là đưa ra sự lựa chọn để chốt. assume clause. Và sau đó là chính là chốt giả định. You see the flow? Các bạn có nhìn thấy là cái cách thức hoạt động của nó hay không? And with this in mind, Và với cái điều đó, I hope that today you have learned something. hy vọng rằng các bạn đã học được một điều gì đó. A system that you can secure more close. Và một cái hệ thống mà các bạn có thể đảm bảo được nhiều cái đơn được chốt hơn. And that's what selling is about. Thì đấy chính là bán hàng. That is what fun of selling is about. Thì đấy chính là cái niềm vui trong bán hàng. They will tell you all, the buyer will tell you all the no. Cái người mua người ta sẽ luôn luôn nói no với chúng ta. You will find all the way to make him say yes. Chúng ta sẽ tìm đủ mọi cách để có thể khiến cho anh ấy nói có. It's a war out there. Và nó như kiểu là một cái trận chiến ở đó. And you must come out to be winner. Và chúng ta cần phải trở thành một người chiến thắng. Because you have got better skill, better methods of doing it. Bởi vì các bạn có cái kỹ năng cao hơn, các bạn có được cái sự chuẩn bị và các bạn có được những cái kịch bản để có thể làm nó. And that is what system is about. Thì đấy chính là cái hệ thống. Alright, with this, learn. Và với cái điều đó xin nhường lời lại cho anh Linh. Hello. Thank you. Thank you. Kính chào Kenbay. Cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều ạ. Chúng ta hãy comment xuống cảm ơn thầy Kenbay được ạ. Cảm ơn thầy Kenbay, cảm ơn bạn Ánh, đúng không ạ? Linh nghĩ rằng cái chủ đề sáng ngày hôm nay là cái chủ đề mà rất là nhiều các anh chị em mình đang mong đợi, đúng không ạ? Mình đang mong đợi bán hàng chốt sale, đúng không ạ?
Tuy nhiên để mà cái 12 bước chốt sale, 12 cộng một bước chốt sale này của chúng ta mà chúng ta có thể làm một cách thuần thục và một cách có hiệu quả thì 14 cái hệ thống ở phía trước là chúng ta cần phải nắm vững, đúng không ạ? Về tư duy, thái độ, hành vi, đúng không ạ? Tư duy, thái độ, hành vi thì chúng ta phải nắm vững được 14 cái hệ thống ở phía trước của thầy, đúng không ạ? Thì lúc này thì chúng ta sẽ ứng dụng vào rất là tốt cho cái việc chốt sale của chúng ta. Thì thầy cũng có chia sẻ rằng là khi mà chúng ta luyện tập thì chúng ta cần phải áp dụng một cách linh hoạt, đúng không ạ? Áp dụng một cách linh hoạt và chúng ta phải viết ra những cái kịch bản cho mình. Ví dụ bây giờ mình ở đây mình có 12 cộng một bước chốt sale thì mình hãy coi thử những cái bước chốt sale nào mình cảm thấy tâm đắc nhất, hay là nếu có thể thì hãy viết hết cho mình 12 cái kịch bản chốt sale dành cho cái sản phẩm của mình, đúng không ạ? Dành cho sản phẩm của mình. Sau đó chúng ta hãy áp dụng với những cái tệp khách hàng của chúng ta, những người khách hàng chúng ta gặp ngoài kia, và chúng ta bắt đầu lặp đi lặp lại, làm nó đi làm nó lại, làm nó đi làm nó lại, thì tới lúc chúng ta sẽ chuyên nghiệp, đúng không ạ? Tới lúc chúng ta sẽ nắm bắt được cái tâm lý khách hàng, hành vi của khách hàng, cũng như là những cái tín hiệu mua hàng của khách hàng, và để chúng ta có thể chốt sale khách hàng, được không ạ? Và chúng ta biết rằng là chúng ta sẽ áp dụng cái phương pháp nào đối với từng đối tượng khách hàng là như thế nào. Rồi, vậy cho phép Linh được hỏi là bao nhiêu trong số tất cả các anh chị ở đây nè, đâu là cái kỹ thuật chốt sale trong 12 cộng một bước chốt sale vừa rồi mà anh chị cảm thấy tâm đắc nhất ạ? Mình hãy comment xuống ạ. Đâu là cái kỹ thuật chốt sale mà các anh chị cảm thấy tâm đắc nhất trong 12 cộng một bước chốt sale vừa rồi thầy chia sẻ với chúng ta ạ? Anh chị thấy cái kỹ thuật chốt sale nào là cái kỹ thuật chốt sale mà anh chị thấy là phù hợp với sản phẩm của mình nhất? Thách thức để chốt, ok, chị Yên Hạ rất là tuyệt vời, bởi vì cái tệp khách hàng của chị Yên Hạ là nó VIP lắm, cho nên chị dùng thách thức để chốt. Khi mà những người họ càng thành công, họ càng giàu có, họ càng có địa vị thì cái tôi của họ càng lớn, đúng không ạ? Cái tôi của họ càng lớn, tức là lòng tự tôn của họ, chứ không phải là mình nghĩ về cái sự tiêu cực nha. Thì khi lòng tự tôn của họ càng lớn thì bước chốt sale thách thức nó là một trong những bước sale rất là tốt. Chốt bằng tội lỗi, đúng không ạ? Chốt bằng tội lỗi, anh Ngọc Hiếu kêu là chốt bằng gia đình. Chốt bằng gia đình tức là cái chốt về tội lỗi, đúng không ạ? Trách nhiệm với gia đình, trách nhiệm với bản thân. Có đôi lúc là mình chốt với họ thì không ok, nhưng mình chốt với họ bằng cái gia đình của họ, con cái của họ, bản thân họ, thì lúc này họ lại ok, đúng không ạ? Giống như là tử huyệt cảm xúc của họ. Chốt bằng quà. Chốt bằng quà. Em ra chú nhóc chói đời luôn, chói đời anh luôn. Rồi, ok, chốt bằng quà. Anh Nam mà chốt bằng quà là một chú nhóc thì coi như là không thể nào thoát được, đúng không ạ? Chốt bằng quà là một chú nhóc là không thể nào thoát luôn. Em tặng anh món quà là chú nhóc thì coi như anh không thoát đâu được. Chốt bằng bút, chốt bằng phương pháp cuối cùng, chốt bằng ưu nhược điểm. Ok. Chốt bằng phân tích ưu nhược điểm, chốt bằng nỗi đau. Ủa, chốt bằng nỗi đau là bước thứ mấy hả? Chốt như một chú cún con. Rồi, chốt như một chú cún con. Mỗi ngành nghề lĩnh vực riêng sẽ có cách chốt riêng, đúng là mỗi ngành nghề riêng của chúng ta thì chúng ta sẽ có một cái cách chốt riêng, chúng ta sẽ có một cái phương pháp phù hợp với mình, và mình hãy lựa chọn ra ít nhất là 3 cái phương pháp chốt sale mà phù hợp với cái sản phẩm của mình, đúng không? Phù hợp với cái sản phẩm của mình, và chúng ta sẽ viết lên những cái kịch bản chốt sale đó để chúng ta có thể huấn luyện cho. Đầu tiên chúng ta làm cho chính bản thân của chúng ta, sau đó là chúng ta huấn luyện cho đội nhóm của mình. Sáng nay thì Linh xin phép là mình sẽ không có tóm tắt lại ha, bởi vì thực ra là 13 bước này thầy đã nói rất là tốt, thầy nói rất là chi tiết tỉ mỉ rồi. Thầy nói rất là chi tiết tỉ mỉ rồi, đúng không ạ? Không có gì mà để chúng ta phải chốt, chúng Linh phải tóm tắt lại cho các anh chị nữa. Và ở đây Linh chỉ muốn chia sẻ với các anh chị một điều thôi, đó là gì ạ? Thầy nói rằng là kết thúc cái cuộc bán hàng bằng chốt gì ạ? Khi mà chúng ta ứng dụng 12 bước chốt sale thì kết thúc bán hàng thường chúng ta sẽ dùng cái phương pháp chốt gì ạ? Chốt giả định, đúng không ạ? Chốt giả định, và Linh rất hay dùng cái phương pháp chốt giả định đối với khách hàng của mình, đúng không ạ? Mình thích về NLP, mình học về NLP cho nên mình rất hay dùng phương pháp chốt giả định, phương pháp hình dung tưởng tượng, cho khách hàng hình dung tưởng tượng, cho khách hàng giả định là khách hàng đã sử dụng sản phẩm rồi, đúng không ạ? Để cho khách hàng cảm thấy rồi. Trước khi mà chúng ta chốt bằng giả định thì thường là chúng ta sẽ đưa ra một cái sự lựa chọn cho khách hàng. Hồi nãy thầy cuối bài á, thầy có nói chúng ta một cái phương pháp á, đúng không ạ? Là chốt giả định. Chốt giả định thì trước bước chốt giả định là thường chúng ta sẽ chốt bằng cách đưa ra sự lựa chọn, đúng không ạ? Đưa ra sự lựa chọn. Anh sẽ thanh toán bằng tiền mặt hay là thanh toán bằng thẻ, đúng không ạ? Rồi anh thanh toán một lần hay là thanh toán nhiều lần, ví dụ vậy. Anh muốn giao hàng vào hôm nay hay là giao hàng ngày mai, ví dụ như vậy. Anh muốn thanh toán bằng tiền mặt hay là chuyển khoản, ví dụ vậy.
đúng không ạ? Thì đó là chốt dự định. Rồi ok. Tiếp theo nữa đó là trước khi mà mình đưa ra những cái sự lựa chọn chốt như vậy thì mình sẽ có những cái chiến lược. Trong bước chốt sale là bước thứ 8, đúng không ạ? Bước chốt sale là bước thứ 8 trong 12 bước bán hàng chuyên nghiệp của chúng ta, đúng không ạ? Bước chốt sale là bước thứ 8 trong 12 bước bán hàng chuyên nghiệp của chúng ta. Thì trước đó thì chúng ta cũng đã chuẩn bị cho mình những cái bước giống như là tạo danh khách hàng tiềm năng, phân loại khách hàng, chuẩn bị tiếp cận, rồi xây dựng sự khơi gợi sự hứng thú, xây dựng lòng tin, thuyết trình bán hàng và chốt sale, đúng không ạ? Rồi ok, vậy thì có anh chị em nào mình có câu hỏi hay là mình có cái điều gì mà muốn hỏi, muốn chia sẻ trong cái phần sáng ngày hôm nay mà. Rồi, em mời chị 0302 đi ạ. 0302. Em xin chào thầy Ken, chào Duy Linh, chào toàn thể các anh chị trong khóa 21 này của thầy Ken. Hôm nay là về cái kỹ thuật chốt sale, cho nên là em cũng xin phép hỏi thầy là khi mà làm dùng cái công cụ STM để test ra cái tài năng bán hàng ấy, thì em là hình mẫu diễn viên, hình mẫu chính là diễn viên, hình mẫu phụ là họa sĩ, nhưng mà không có một cái phần trăm nào trong cái hình mẫu thợ săn ấy. Thì bây giờ là cái cách làm như thế nào, biết là trong quá trình bán hàng và trong quá trình chốt sale thì mình sẽ biến hóa linh hoạt, nhưng mà bây giờ làm cách nào để mình rèn luyện cho bản thân mình có cái hình mẫu thợ săn khi mà chốt sale ạ? Cảm ơn thầy rất nhiều. Dạ rồi ok, cảm ơn chị. Rồi câu hỏi này rất nhiều anh chị hỏi, đúng không ạ? Rất nhiều anh chị feedback và thầy cũng trả lời rất là nhiều lần rồi. Rồi ok, em mời thầy Kenbay ạ. Làm sao để biến hóa thành một cái hình mẫu khác? Đơn giản câu hỏi của chị là tổng quan lại đó là làm sao chúng ta biến hóa từ cái hình mẫu mình trở thành một hình mẫu khác, đúng không ạ? Rồi em mời teacher Kenbay ạ. Hello. So you are good, huh? you are actor and painter, ma. What's wrong? This is the best closer. Thì thực sự ấy mà chị tốt mà, bởi vì cái người diễn viên và cái người họa sĩ là những cái người bán hàng cực đỉnh mà. I have a sense that you are very strong at wanting to get a result. Và tôi cũng biết rằng là bạn có một cái là cực kỳ là mong muốn để đạt được cái kết quả. I think that hunters are just confident. Và cái người thợ săn ấy, người ta chỉ là tự tin. Hunter just want to cut short and move on. Cái người thợ săn ấy là người ta là muốn đánh nhanh thắng nhanh. But if you are painters or actors, I think that you can focus on just focusing on why the person should buy from you. What is the benefit to the person? Vậy thì nếu mà bạn mà làm cái người diễn viên và là cái người mà họa sĩ thì bạn hãy tập trung vào cái việc là tại sao người ta lại mua hàng từ bạn. You either close him to make him impressed with you, to make you excited about it because you're an actor. Thì hãy chốt bằng cái cách là thuyết trình một cái bài bán hàng hay là làm bất cứ một cái thứ gì đó ấy. Bởi vì bạn là một cái diễn viên mà bạn có cái khả năng đấy tốt, thế nên là làm cho cái người đấy người ta ấn tượng với bạn trước. Or keep trying to tell him story, for example, that if you do STM. Hoặc là ví dụ như là kể cho anh ấy một cái câu chuyện rằng là nếu mà bạn làm STM. Can you imagine? Thì bạn có thể tưởng tượng được hay không? Your sales productivity, your sales increase by 20%, 30%. Thì ví dụ như là những cái doanh số bán hàng của bạn ấy nó tăng lên khoảng 30% chẳng hạn. Yeah, so look at the buying signal. Vậy thì sau đó hãy cố tìm kiếm những cái tín hiệu mua hàng. So if it's green light, và nếu mà nó là cái đèn xanh, hey, let's go ahead with it lah. Thì chúng ta hãy cùng chốt cái hợp đồng này luôn nha. Can I enroll you? Give me your ID. Thì tôi có thể là đăng ký cho bạn được không? Đưa cho tôi cái chứng minh nhân dân. Yeah, I think that it is really perfectly okay. Và thực sự ấy, tôi cảm thấy rằng là hai cái hình mẫu này nó cực kỳ là ổn rồi, không cần phải làm bất cứ cái gì. Always remember that when you present, nhưng mà hãy nhớ rằng khi mà chúng ta thuyết trình ấy, it must come together with closing. Nó phải luôn luôn là thuyết trình cộng thêm với để ý những cái tín hiệu mua hàng để chốt. Closing and presentation always come together. Cái việc mà thuyết trình và cái việc chốt ấy nó phải luôn luôn đi cùng với nhau. You need to remember that every time you present, you must also include closing. Thế nên là hãy nhớ rằng khi mà chúng ta thuyết trình đừng có quên chốt. As part of the process.
thì nó là một cái phần ở trong cái quá trình á. I feel that in your case it's about discipline, Và tôi cảm thấy được rằng là ở trong cái trường hợp của bạn nó là cái sự self nó là một cái sự kỷ luật, self-belief. nó là cái lòng tin vào bản thân. If you truly believe that he can do, this is good for them, Và nếu mà bạn thực sự mà tin tưởng rằng là cái này nó tốt cho anh ấy and he will benefit, và anh ấy sẽ nhận được cái lợi ích từ nó, then you need to close him now. thì cái lúc đó thì các bạn cần phải chốt anh ấy. Rồi, thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Đấy chính là cái Sau khi thuyết lời. trình. Dạ. Rồi, cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều và cảm ơn chị Diện rất là nhiều. Thì ở đây thầy sẽ nói rằng là chị đang có hai cái hình mẫu nó quá tốt rồi, một là hình mẫu diễn viên, hai là hình mẫu họa sĩ, là hai hình mẫu quá tuyệt vời rồi. Đó thì thợ săn thì tùy cái trường hợp mà khi mà chúng ta tương tác, khi mà chúng ta bán hàng trong một trường hợp cụ thể thôi. Chị có hình mẫu diễn viên là chị có thể truyền cảm hứng, chị có thể là xem xét lại trong quá trình chị bán hàng từ trước tới nay á, thì tại sao là chị chốt được sale, những ai mà chị chốt được sale là tại sao mình chốt được, thì mình sẽ biết, mình sẽ tìm lại, mình thống kê lại cái điều đó, sau đó là chị sẽ dùng cái bước đó biến diễn viên biến thành cái kiểu như vậy để chị có thể chốt sale khách hàng của mình, cái tệp data của mình, hay là kể câu chuyện cho khách hàng của mình, đúng không ạ? Chứ chị đang nắm hai cái hình mẫu rất là tuyệt vời, và để mà hình mẫu diễn viên á mà chị có thể ứng dụng và nó tạo ra kết quả tốt hơn á, thì thứ nhất là mình phải tin vào sản phẩm, bởi vì mình diễn là tốt rồi, nhưng mà thứ nhất là mình tin vào cái dịch vụ sản phẩm của mình á, là có thể giúp được người khách hàng của mình hay không. Giống như thầy nói á, khi chị có cái niềm tin đó thì chị diễn nó còn tốt hơn, thì cái diễn viên nó càng phát huy hiệu quả của mình nữa mà. Và nhớ là trong cái bước thuyết trình của mình là có chốt sale luôn đó, và thường là những cái bước trước chốt giả định đó, đúng không ạ? Trong cái bước mà thuyết trình của mình đó, cho nên bước thuyết trình và bước chốt sale nó luôn đi song song với nhau, đúng không ạ? Cho nên các anh chị hãy linh hoạt nha, mình đừng có nhiều khi là mình cứ từng bước nha, mình phải linh hoạt, đúng không ạ? Hai bước đó nó linh hoạt với nhau. Rồi em mời Dũng 2401 đúng không ạ? Dũng. Thực sự là khi thuyết trình thì rất là mải mê thuyết trình và khách hàng cũng rất là chú ý lắng nghe, nhưng mà khi mà khách hàng đưa ra một cái lời từ chối nào đó thì mình cũng nghe theo người ta luôn, chứ mình không có mạnh mẽ để chốt bằng được. Ví dụ Thì bây giờ chị khóa 21 ngày cũng vậy, đấy rất là tốt. Nhưng mà chị Diện á, chị coi lại cái chỗ chị Diện coi lại bước cái chốt sale của mình là hình mẫu gì nha. vâng. Tức là hình mẫu của chị là hình mẫu tổng quát là diễn viên họa sĩ là ok rồi đó, nhưng coi lại bước chốt sale và thuyết trình của mình là hình mẫu gì, đúng không ạ? Nếu nó hình mẫu tư vấn hay là hình mẫu kiến trúc sư hay mình mẫu nông dân thì mình coi lại cái sản phẩm của mình để mình có thể biến hóa ngay chỗ đó thành hình mẫu diễn viên, hoặc là hình mẫu họa sĩ, hoặc là thợ săn. Mình sẽ tập trung vào cái mục tiêu chốt sale khách hàng ngay chỗ đó nhiều hơn, khi mà khách hàng đã có những cái tín hiệu mua hàng, đúng không ạ? Rồi, ok, mời Dũng ạ. 2401. Dạ vâng ạ. Xin cảm ơn anh Duy Linh ạ. Xin chào thầy và chào tất cả các anh chị. Em có một câu hỏi là em là hình mẫu là tư vấn viên và kiến trúc sư ấy. Vậy thì trong cái 12 cái thuật chốt sale thì cái kỹ thuật nào nó phù hợp với hai cái hình mẫu đó? Và trong Anh là hình mẫu tư vấn viên và kiến trúc sư đúng không? Anh Dũng đang kinh doanh sản phẩm gì? Em đang kinh doanh sản phẩm về bên sinh chắc vân tay với thần số học. Sinh chắc vân tay, thần số học đúng không? Vâng, ba các học của SDM em học cho học sinh trẻ nhỏ. Rồi, ok, sản phẩm giáo dục, sản phẩm vô hình. Rồi. Yeah. Thì em hỏi thầy là thầy nên dùng cái phương pháp nào trong những cái phương pháp 12+1 bước đúng không? 12 cộng 1 cách chốt sale rồi. Vâng, câu hỏi nữa. Vâng. Và trong cái quá trình mình chốt sale thì mình có nên sử dụng quá ba cái phương pháp không, hay là phải sử dụng ít hơn ạ? Mà có nhất thiết là phải chốt ngay không, hay là lại phải lần sau lại dùng cái kỹ thuật khác để chốt ạ? Vâng. Anh chưa hiểu cái câu hỏi này của Dũng ngay chỗ này lắm. Tức là trong khi mình chốt sale là mình có nên dùng nhiều phương pháp không trong một lần chốt hả? Đúng rồi, có nên dùng nhiều quá 3 phương pháp để chốt không? Có nên dùng nhiều quá 3 phương pháp để chốt hay không? Hồi nãy anh nói là liệt kê ra 3 phương pháp mà mình cảm thấy phù hợp với cái sản phẩm của mình, được chưa? Phù hợp đúng với cái sản phẩm của mình, và mình viết lên kịch bản cho ba cái kỹ thuật chốt đó, được không?
chứ không phải là ý anh là kêu mình dùng cả ba kỹ thuật luôn. Nhưng mà câu hỏi của em rồi anh tóm tắt lại nha. Câu hỏi thứ nhất của Dũng đó là Dũng hỏi rằng là Dũng đang là hình mẫu, tư vấn và kiến trúc sư, được không? Và Dũng đang bán cái sản phẩm, đang kinh doanh cái sản phẩm là về sinh trắc học dấu vân tay và thiện số học, là cái sản phẩm về giáo dục và là sản phẩm vô hình. Thì trong 12 bước đó thì bước nào phù hợp với em? Thì theo thầy thì bước nào phù hợp với mình? 12 cách chứ, 12 cách đó thì cách nào phù hợp với mình? Rồi câu hỏi thứ hai của Dũng là trong quá trình mình chốt sale khách hàng mình có nên sử dụng nhiều cái phương pháp, nhiều cái cách khác nhau hay không, đúng không? Dạ. Ok anh mời thầy Kenbay chào Kenbay I think that if you are doing profiling based kind of business, và nếu mà bạn mà đang làm những cái giống như kiểu là tìm ra được cái hình mẫu của người ta, example, your fingerprints or numerologies. ví dụ như là về thiện số học và ví dụ như là về sinh trắc vân tay. Now this whole thing is about, it's very counseling based. Và tất cả những cái thứ đó nó được làm, nó được dựa trên những cái tư vấn. Why would I want to know about my profiles? Tại sao tôi lại muốn biết về cái hình mẫu của tôi? Why am I interested in my future? Tại sao tôi lại có hứng thú với cái tương lai của tôi? It's because I'm very uncomfortable in something in me now. Bởi vì cái lý do tại sao, bởi vì là có một cái điều gì đó ở tôi ở trong cái thời điểm hiện tại là không khiến cho tôi thoải mái. Of course, I know fingerprints and numerology very well. Và tất nhiên là tôi cũng biết về cái sinh trắc vân tay, về cái thiện số học rất là rõ. People they are keen in this because they have got some gaps in their life. Người ta mà hứng thú với cái đấy bởi vì là người ta có một số những cái khoảng cách ở trong cái cuộc sống của họ. So these are usually a counselor job. Thì thường nên là đây là cái công việc của một cái người tư vấn. So counselor is definitely a better position to do whatever that you just shared with me. Thế nên là cái việc mà nhà tư vấn nên là một cái vị trí phù hợp cho những cái gì mà bạn vừa chia sẻ. And the second question is that the second part is that you can use any closing techniques that you feel comfortable with. Và cái thứ hai đó chính là bạn có thể dùng bất cứ cái kỹ thuật nào để có thể chốt mà bạn cảm thấy hợp lý. Many sales people, when customers say no, rất là nhiều người bán hàng ấy, khi mà khách hàng người ta nói là không, they give up. thì người ta bỏ cuộc. Some you are lucky, they never ask, they never buy. Và nhiều khi người ta còn là may quá người ta không mua. So remember that we all close many times. Nhưng mà hãy nhớ rằng chúng ta phải chốt nhiều lần. You can use the same techniques, you can use many techniques. Bạn có thể dùng một cái kỹ thuật chung nhưng mà bạn cũng có thể dùng nhiều cái kỹ thuật. As long as you close the sales. Miễn là bạn có thể chốt được cái sale đấy. So I think that we all need, that's the fun of doing business, sales. Thì đấy là cái việc mà cái sự thoải mái, cái sự vui vẻ khi mà chúng ta làm kinh doanh, làm bán hàng. So I would definitely recommend you many method, whatever method that works for you. Thế nên là tôi sẽ gợi ý cho bạn là rất là nhiều những cái phương pháp và bạn cứ cảm thấy là cái nào phù hợp thì bạn dùng thôi. Yeah, most important thing is that you must enjoy the challenge of closing sales. Nhưng mà một cái điều quan trọng đó chính là bạn phải thật sự là tận hưởng được những cái sự khó khăn ở trong bán hàng. It's like the challenge of I must use this method, I must use that method, I must use this method, and I want to get you to buy from me. Và ví dụ như là chúng ta phải có rằng là tôi phải sử dụng cái này, tôi phải sử dụng cái kia, tôi phải làm thế nào để bạn mua từ tôi thì thôi. That's why I keep saying that closing sale is also an attitude. Thế nên là đấy là tôi nói rằng cái việc chốt sale nó cũng là một cái thái độ. Important at this point, you need to have fun. Và điều quan trọng nhất đó chính là ở cái điểm này thì các bạn cần phải vui vẻ. Most important thing, you need to be really confident. Một cái điều quan trọng nữa đó chính là phải cần cái sự tự tin. That this product is going to help you. Mà tự tin rằng là cái sản phẩm này nó sẽ giúp được bạn đó. Passion sells. Chúng ta hãy có cái đam mê để bán hàng. Together with the right techniques. Để có thể áp dụng cùng với những cái kỹ thuật đúng. So must enjoy first. Vậy thì hãy cùng là tận hưởng trước. Yeah. Ok, thank you thầy Kenbay rất là nhiều, cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều. Và Dũng có một cái công việc khá là giống với Linh, đúng không ạ? Cho nên là thấy rằng là cái công việc của Dũng là tư vấn, cái hình mẫu của mình là tư vấn hay là kiến trúc sư, thì tư vấn nó rất là phù hợp với ngành nghề này rồi. Thì Dũng có bị gặp cái vấn đề trong việc chốt sale không? Có anh Linh ạ. Vâng. Rồi. Nhiều khi là mình tư vấn rất là kỹ nhưng mà khi mà khách hàng họ ra quyết định để họ chuyển tiền thì họ lại chưa.
Rồi ok, tại sao anh hỏi Dũng cái này? Bởi vì hồi trước đây á, là bên công ty anh cũng gặp trường hợp giống như vậy, giống như anh nói rồi đó, không biết có Dũng nghe không? Thì Dũng coi lại cái bước chốt sale của mình được không ạ? Ví dụ như hồi trước lên làm bài STM cho nhân viên của mình thì 8 người ra là đều hình mẫu họa sĩ và tư vấn rất phù hợp với ngành nghề của mình. Nhưng ở bước chốt sale thì đều là tư vấn viên cả. Cho nên ở bước chốt sale á, mình tư vấn hay lắm. Khách hàng cảm ơn mình rối rít luôn. Tư vấn xong với người ta không mua hàng, nhưng mà người ta nhắn tin cảm ơn cả năm cả tháng á. Rồi xong người ta giới thiệu cho người khác mua hàng của mình, nhưng mà mình không chốt được họ. Bởi vì sao? Bởi vì tới lúc họ muốn mua hàng rồi nhưng mà mình không có chốt họ, và mình lại tiếp tục tư vấn say sưa tư vấn, tức là say sưa tìm ra giải pháp cho khách hàng. Cuối cùng khách hàng muốn mua hàng rồi nhưng mà mình đâu có chốt họ đâu. Thì lúc này là em phải coi lại cái bước chốt sale bước thứ 8 trong 12 bước bán hàng trong bài STM của em, nó là hình mẫu gì. Và lúc này thì mình phải biến đổi nó. Nếu nó là hình mẫu tư vấn hay là kiến trúc sư nông dân, nó sẽ cần thời gian rất là lâu. Thì lúc này là mình phải biến hình mình trở thành họa sĩ, trở thành thợ săn. Thợ săn là chốt liền, họa sĩ là nói về cái câu chuyện cảm hứng cho họ. Thì anh chị cái tưởng tượng hình dung chốt giả định. Còn 12 bước bán hàng thì hỏi bước nào là phù hợp với sản phẩm của mình thì nó tùy theo khách hàng, giống như thầy nói với mình đó Dũng. Ví dụ như họ là một người rất yêu thương con cái thì mình hãy chốt họ bằng cái gì? Bằng sự đồng cảm, nếu đó là một người mẹ yêu thương con cái và họ đang gặp vấn đề về nuôi dạy con, ví dụ như vậy. Nếu đó là một người bố nhưng họ có sự cứng rắn, đúng không? Họ có sự cứng rắn thì mình có thể chốt bằng cái cảm giác tội lỗi với họ, đúng không? Nếu đó là cái gì, thậm chí có những người khách hàng người ta rất là khó tính thì anh chốt như một chu cuốn. Tức là ở đây thầy nói mình là cái sự tự tin vào cái sản phẩm dịch vụ của mình đó. Ví dụ có những người khách hàng khó tính thì anh nói luôn họ ok, họ sử dụng, anh cho họ trải nghiệm luôn, họ làm bài luôn. Nếu anh tư vấn không ok, không trả tiền. Hoặc là cái sự cam kết khi mà anh làm dịch vụ cũng vậy, ví dụ như vậy, em cam kết tư vấn không hài lòng trả tiền. Nếu mình tự tin vào sản phẩm của mình mà, đúng không, mình sẽ tự tin vào cái sản phẩm dịch vụ của mình mà, thì cái phương pháp nào cũng được ok. Nhưng anh hay dùng nhất là phương pháp giả định. Hãy tưởng tượng, hãy cho họ tưởng tượng khi họ đã sử dụng sản phẩm rồi thì họ đạt được cái kết quả gì và họ khắc phục được vấn đề gì của họ, đúng không ạ? Ok, đó là một số chia sẻ của anh với Dũng ha. Ở anh em mình là cũng có cái công việc nó giống như nhau. Rồi, cảm ơn Dũng rất là nhiều. Rồi hãy coi lại trong cái bước 12 bước bán hàng là cái bước chốt sale á, anh nghi là nó là tư vấn hay là gì ngay chỗ đó là tư vấn hay kiến trúc sư gì ngay chỗ bước chốt sale đó. Rồi ok, mời anh Tạ Ông Sơn ạ. Xin chào anh Linh, xin chào thầy Kenbay, xin chào các anh chị. Thì trong sáng nay thì thầy có chia sẻ chúng ta là 13 trực chỗ sale. Tuy nhiên mình biết là cái mỗi ngành nghề thì mỗi lĩnh vực thì nó sẽ có một cái đặc thù riêng, thì điều đó sẽ đến là cái cách chốt sale nó chỉ khác nhau. Thì cái câu hỏi mà mình muốn hỏi thêm thầy đó là cái ngày xưa trước đây á, mà thầy làm bên bảo hiểm nhân thọ thì thường thì thầy sẽ dùng kỹ thuật nào để mà thầy chốt về nó mang lại cái hiệu quả cao ở cho công việc của thầy. Xin cảm ơn. Dạ rồi, ok. Rồi, cảm ơn anh Sơn rất là nhiều. Anh Sơn có câu hỏi là ngành nghề nào thì nó sẽ phù hợp, tức là mỗi ngành nghề nó sẽ có một cái cách phù hợp, nhưng mà muốn nghe thầy chia sẻ về cái kinh nghiệm, cái trải nghiệm của thầy là khi thầy làm bên bảo hiểm nhân thọ thì thường thầy dùng chốt sale nào? Rồi. Mời teacher Kenbay ạ. Đúng ổ luôn này. I like these three steps. Thì tôi thích 3 cái bước như thế này. I usually can present quite well. Thì thường ấy là tôi sẽ thuyết trình rất là tốt. I use negative close. Sau đó là tôi sẽ dùng cái kiểu chốt phủ định. Alternative close. Và sau đó là chốt bằng cái sự lựa chọn. Assume close. Và sau đó là chốt luôn, chốt giả định. I do it all the time. Tôi cứ làm nó liên tục như thế luôn. So at least I try three steps to close. Vậy thì ít nhất là tôi thử 3 cái kỹ thuật để có thể chốt luôn. So this is my regular method in the days of my insurance sales. Đấy chính là những cái phương pháp mà tôi thường sử dụng, tôi luôn luôn sử dụng ở trong cái việc mà tôi bán bảo hiểm. Yeah, that's me. Thì đấy chính là cái cách mà tôi dùng. Try it, it's going to be working. It works. Là thử đi, nó sẽ hoạt động thôi. Close one sales a day. Chỉ chốt được 1 đơn một ngày là ok rồi. Ok, thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Thank you. Rồi, tức là các bước chốt của mình á là mình sẽ đi qua các bước chốt, đúng không? Mình sẽ qua các bước chốt và mình sẽ quăng lại các bước chốt. Chị Trang bà hỏi ví dụ tình huống này chứ. Chị Trang này bà biết mà bà hỏi luôn à. Chị Trang rồi chốt giả định ví dụ tình huống luôn. Rồi chị Trang cứ đặt ra tình huống rồi thầy sẽ giải quyết cho chị trong cái tình huống của chị ha, nó sẽ dễ hơn. Chị Hiên hả? Chị Vương Huyền 2106 à?
Dạ, kính chào thầy Kenbay và tất cả các anh chị ạ. Em rất là bất ngờ khi mà cách đây một tuần làm cái bài kiểm tra trắc nghiệm tính cách về sale ấy thì Huyền là một cái hình mẫu chốt sale của một họa sĩ và một hunter, một painter, một hunter. Thế thì mình cũng thấy là hơi khá bất ngờ, nhưng lúc mình cũng chả hiểu gì hunter với painter, nhưng mà mình cảm nhận rằng nó có cái gì đó rất là đúng. Thế thì bây giờ có một cái vấn đề như này đối với cả cá nhân Huyền này, tức là cái điều này nó giải thích lý do tại sao mà cái tỷ lệ chốt sale của Huyền là 90%. Tức là bất cứ một khách hàng nào mà có nhu cầu thôi hoặc đang tham khảo thôi mà gặp Huyền thì Huyền chốt sale 90%. Thế thì tuy nhiên trong cái lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ này không phải là mình ép người ta được, mà mình cũng không sử dụng kỹ thuật ép nhiều, tức là hunter ấy, cái kiểu như thế. Thế nên là mình để cho nó gọi là thuận duyên ấy. Anh chị cảm thấy phù hợp thì mua, chứ mình cũng không muốn dùng các cái kỹ thuật khác vào. Và đó là lý do tại sao mà mình muốn chuyển đổi ngành nghề, mình không muốn tư vấn bảo hiểm nữa. Bởi vì là cái ngành tư vấn bảo hiểm này nó có cả hai mặt có lợi với mặt không lợi, và mình thì mình đi theo cái con đường là nó làm những cái điều tốt đẹp nhiều hơn là cái chuyện mà chốt theo cái kiểu hunter như thế. Thế thì đấy là cái ý thứ nhất. Cái ý thứ hai nữa là gì? Khi là một painter với một hunter ấy, thì mình thấy rằng mình phù hợp hơn với cái việc mà thuyết trình trước đám đông. Mình sẽ làm các cái presentation ấy. Thế thì khi mà mình làm presentation ấy thì trong một cái đám đông đó nó sẽ có rất là nhiều các cái nguồn năng lượng tích cực và tiêu cực ấy. Thì khi mình thuyết trình ấy thì ông thầy ông ấy dạy mình, ông ấy bảo mình là, tức là mình học triệu phú sân khấu của anh Phạm Ngọc Anh, ông bảo mình là tại sao mình lại thuyết trình giống như là mình đang lên đồng, tức là mình nhập vai quá. Và khi mà mình nhập vai và lên đồng cái kiểu như thế, tức là đấy là bản năng tự nhiên nhá. Bản năng tự nhiên là lúc đấy mình bị cuốn theo cái flow của một cái mạch nói chuyện ấy, thì mình rất là thăng hoa. Và khi mà thăng hoa như vậy thì cái năng lượng của mình ấy nó bị hao hụt, và sau đó mình rất là mệt. Thì bây giờ chị có thể mình muốn hỏi là làm sao kiểm soát được cái cảm xúc ấy, khi mà tức là nếu mà là một cái người mà bán hàng như thế thì làm sao mà có thể kiểm được cái cảm xúc, kiểm cái năng lượng được. Vâng, thì rất là mong thầy có thể chia sẻ cái quan điểm của thầy đối với cái việc mà kiểm soát cảm xúc của những cái người mà có cái tố chất mà của một cái painter như vậy ạ. Làm thế nào để kiểm soát cảm xúc? Tức là chị muốn hỏi là ở trên sân khấu hay là muốn face to face, chị mặt đối mặt? Kể cả face to face luôn, kể cả face làm to sao face để quản trị nói chung câu hỏi là làm sao để quản trị cảm xúc của một painter, đúng không? Mình là một hình mẫu. Làm sao kiểm soát một painter. Ok chị ạ, cảm ơn chị ạ. Các bạn hỗ trợ giúp anh technique được không ạ? Rồi, ok, em mời thầy teacher Kenbay ạ. Hello. You know that one of the common reason is because we are introvert. Và có một trong những cái lý do bởi vì là chúng ta là những người hướng nội. You know that when we are a very inward person, nếu mà chúng ta là những cái người mà thường là chúng ta không có thường nói, chúng ta không có thể hiện ra bên ngoài, we actually speak too much. thì nhiều khi chúng ta sẽ được nói là chúng ta nói rất là nhiều. I have the same problem as you. Tôi cũng có được một cái vấn đề giống như là bạn. So after I work already, I got no more mood to talk already. Và sau khi mà tôi làm việc thì tôi không thể nào mà tôi có được cái tinh thần để tôi nói chuyện với ai nữa. Our energy runs so low. Thì những cái năng lượng nó bắt đầu là nó đi xuống. Now, I think that the reason why I don't think it's really a problem. Nhưng mà thực sự tôi không nghĩ là nó là một cái vấn đề. Because you're passionate in what you do. Bởi vì là bạn đam mê, bạn có được cái sự đam mê trong những cái gì mà bạn làm. That also explains why you are constantly and consistently able to achieve top result. Thì cái đấy nó lý giải cho cái việc mà tại sao bạn lại luôn đạt được cái kết quả tốt như thế. So I really think that first thing first is that I know that sometimes when we are so high, you know. Và tôi cũng biết được rằng nhiều khi chúng ta quá là có cái năng lượng cao. Our problem when we do this is when our health is not good. Thì có cái vấn đề ở đó là khi mà nó làm như thế thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Yeah. So first thing first is that you must be healthy. Và vậy thì cái đầu tiên ấy không có cái gì khác là bạn phải tự giữ sức khỏe cho mình trước.
and sometimes mentally strong. Và nhiều khi ấy, cái tinh thần của mình nó phải mạnh mẽ nữa. And the most important thing, you gotta enjoy it. Và hầu hết đó chính là còn một cái điều quan trọng nữa là bạn phải tận hưởng cái I đó. mean, we all understand that when we are chasing after number, Chúng ta phải hiểu được rằng khi mà chúng ta đuổi theo những con số ấy, and painter, hunter, when we are painter, we can tell story that are so emotional. thực sự ấy là cái người mà họa sĩ là chúng ta kể câu chuyện thì tất nhiên là cái câu chuyện thì nó phải có cảm xúc ở trong đó. When you're a hunter, you are 200% focused to close. Và cái người thợ săn ấy là chúng ta tập trung 200% để chốt luôn. So normally we have got a lot of energy given away. Và nhiều khi chúng ta bị có quá nhiều năng lượng nó đưa ra. Maybe you should practice meditation. Thì có thể là bạn có thể thực hành thiền chẳng hạn. Bring your mind to a Zen level. Đưa cái tâm trí của mình đến cái level mà nó được thư giãn. And try learning about some techniques, closing techniques like maybe NLPs or some good techniques. Hoặc là có thể là học một số những cái kỹ thuật chốt như là NLP chẳng hạn. Yeah. So for example, this sort of things helps you to control your states of mind. Thì một số những cái đó nó sẽ giúp cho bạn có thể kiểm soát được cái tình trạng của cái tâm trí. Yeah, I understand how you feel because I'm very much the same as you. When I speak, I really speak with all the passion that I do in whatever that I do. Thực sự ấy, tôi hiểu được cái cảm giác của bạn nó như thế nào, bởi vì là tôi cũng tương tự như thế thôi, bởi vì khi mà tôi đã nói ấy, thì tôi nói bằng tất cả cái đam mê của mình. So my view is this, that if you feel that way, I think it is important to be healthy. Nhưng mà cái điều đó, nếu mà bạn cảm thấy như thế thì một cái điều quan trọng đầu tiên là phải giữ sức khỏe. Yeah, take some time to relax. Phải có được cái khoảng thời gian để có thể là thư giãn. Enjoy what you are doing. Và một cái điều quan trọng đó chính là phải tận hưởng những cái gì mà mình làm. Enjoy becoming rich. Và hãy tận hưởng cái việc mà mình trở nên giàu có. Enjoy giving back to people. Và tận hưởng cái việc mà chúng ta đưa lại cho mọi người, cho lại cuộc sống. Enjoy helping people to get more insurance. Và có thể là tận hưởng cái việc mà chúng ta giúp cho nhiều người có bảo hiểm hơn. And I think that down to inside you need to really truly feel that you are doing good. Và khi mà chúng ta đưa vào trong cái bản thân mình ấy, mình phải thực sự cảm thấy tốt ở bên trong. Remember, allow yourself to relax. Hãy nhớ rằng phải cho phép bản thân để có thể được nghỉ ngơi. That is probably the most important thing. Thì đấy là cái điều quan trọng nhất. Yeah, I'm not sure whether I answer your question directly, but I think this is the answer that you know that you need to tell yourself. You should be like that. Thì tôi không biết là tôi có trực tiếp trả lời cái câu hỏi của bạn không, nhưng mà tôi nghĩ rằng đây là những cái lời khuyên của tôi có thể dành cho bạn, và bạn có thể là xem lại bản thân về những cái điều đó. And I know that you know it very well. Và tôi cũng biết rằng là bạn biết cái điều đó rất là tốt. Yeah, so just enjoy. Nhưng mà vậy thì chỉ tận hưởng. Thank you. Love you with gratitude. Thank you too. Thank you. Thank you. Thank you. Cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều, và cảm ơn câu hỏi của chị Hiền rất là nhiều. Anh chị em nào mình có câu hỏi thì mình hãy raise hand lên nha, đặc biệt là những anh chị em hồi giờ mình chưa hỏi đó, mình hãy giơ tay để mình hỏi về cái câu hỏi, về cái sự việc của mình một cách cụ thể, thì thầy sẽ giúp các anh chị nó dễ hơn, được không ạ? Có một câu hỏi rằng là với thầy, bây giờ chưa có anh chị em nào có câu hỏi thì em sẽ coi những cái feedback, những cái comment của các anh chị. Thì có một câu hỏi đặt ra với thầy, đó là thầy có thể ví dụ một cái phương pháp, bởi vì chốt giả định là một cái cách chốt nó rất là có hiệu quả và chúng ta thường ứng dụng trong cái việc chốt sale của mình rất là nhiều. Thì thầy có thể cho một cái ví dụ hay là một cái trường hợp về chốt giả định để anh chị em có thể hiểu rõ hơn được không ạ? Một cái câu chuyện hoặc là một cái trường hợp về chốt giả định đó. Anh có thể nói với thầy là thầy có thể cho một cái trường hợp hoặc là một cái câu chuyện về chốt giả định để anh chị em hiểu rõ hơn về cái bước chốt giả định là như thế nào. All right. Now, I think that I actually spent quite a bit of time on a Zoom close. Thì thực sự là tôi dành khá nhiều thời gian ở cái việc chốt giả định. A Zoom close comes with a very strong self-confidence. Thì cái việc chốt giả định ấy nó đến từ cái việc mà chúng ta có được một cái sự tự tin rất là tốt. And believe that your products is going to help the person that you're selling to. Và chúng ta phải thực sự là tin tưởng rằng là cái sản phẩm của mình nó giúp những cái người mà mình đang bán hàng cho. You'll find that people that use very well in a Zoom close techniques are people that they are very passionate
and they usually will close the sale. Và các bạn thường thấy rằng những cái người mà người ta sử dụng cái cách chốt giả định ấy là người ta cực kỳ là đam mê, cực kỳ là tận hưởng những cái gì mà họ đang bán. Assume close is basically you assume that the persons will buy. Cái việc mà chốt giả định ở đây có nghĩa rằng là bạn chỉ có giả định, bạn nghĩ được luôn rằng là cái người đấy người ta sẽ mua. See a green light, Có nghĩa là khi mà chúng ta nhìn thấy cái đèn xanh, try to assume close. cố gắng để có thể là chốt được thôi, giả định chốt thôi. Can we go ahead? Và hỏi người ta, nếu mà thấy cái đèn xanh ấy thì hỏi rằng là em mua luôn nha. Assume close is very close to alternative close, right? Thì cái việc mà chốt giả định ấy nó rất là gần với cái việc là chốt đưa ra sự lựa chọn. Can I get it delivered today or tomorrow? Mình hỏi luôn là ví dụ như là tôi giao hàng vào ngày hôm nay được không hay là ngày mai? Assume close, Thì right? đấy chính là giả định. Can you sign here? Các bạn có thể là ký vào đây được không? Taking action, right, is assume close. Thì đấy là cái việc mà khiến cho họ hành động là để chốt đó. Assume close leads to taking action, means you make the person pay now or tomorrow, sign on a paper and all that. Vậy thì đây là cái việc mà chốt giả định ở đây có nghĩa là mình giả định là họ sẽ mua rồi và mình sẽ làm những cái bước như là giao hàng này, những cái bước như là ký hợp đồng này, có thể là chuyển tiền này. Did I answer the question, Lynn? Ok, Yeah. thì đấy là câu trả lời. Okay. Ok, thank you thầy Kenbay rất nhiều, cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều. Thì các anh chị sẽ thấy nè, hồi nãy thầy nói cái câu cuối cùng của mình á, tức là trước cái bước chốt giả định á, thì là chúng ta có cái bước mà thầy hay dùng, đó là sự lựa chọn. Cái bước chốt sự lựa chọn, cái cách chốt sự lựa chọn. Trước cái cách chốt sự lựa chọn thì nó có một cái điều, đó là chiến lược của chúng ta. Tức là giả định ở đây là chúng ta cứ giả định là khách hàng mua rồi thì mình hỏi khách hàng là bây giờ thanh toán bằng tiền mặt hay là bằng thẻ nè, đúng không ạ? Mình hỏi họ là ví dụ như hồi xưa em làm sinh trắc vân tay, em sẽ hỏi họ là vậy bây giờ chị làm cho một bé hay là cả hai bé luôn, hay là làm cho bé trước hay là làm cho cả mẹ vẫn bé, ví dụ như vậy, đúng không ạ? Chị kêu bé xuống đây là em scan dấu vân tay cho bé luôn, ví dụ như vậy. Tức mình cứ giả định trong đầu của mình là họ đã mua hàng rồi, cho nên ở đây nó cần cái sự tự tin, như thầy nói, cái năng lượng, cái sự tự tin của mình đó, đúng không ạ? Và thường trước đó chiến lược của em thường em làm là gì? Ví dụ cụ thể, bởi vì thầy dùng cái câu là bởi vì cái ngôn ngữ đó, cho nên thầy dùng là bây giờ mua ngay luôn chứ đó, cái mua ngay luôn nhé đó, mua luôn nha. Thì nhiều khi anh chị mình không có hiểu hết ra, không có diễn dịch hết ra. Nhưng ví dụ như em thì em làm như thế này, tức là trước khi đó là một cái chiến lược của em là chiến lược cho khách hàng tưởng tượng, hình dung rằng khách hàng đã sử dụng sản phẩm. Chứ anh chị thấy sản phẩm này nó ok không? Cái lợi ích của sản phẩm này nó tuyệt vời không? Và anh chị hãy dùng, nếu như mà mình làm cho con mình thì nó giúp cho con mình cái điều gì đó, hoặc làm cho anh chị nó giúp cho anh chị cái gì đó, từ cái bài sinh trắc vân tay, bài tiền số học. Thì bây giờ mình nói cho họ cái điều đó. Sau khi nói điều đó rồi thì mình hỏi, mình giả định với họ, vậy thì bây giờ anh chị làm ngay nhé, ví dụ vậy, đúng không? Thì mình trả lời với họ như vậy, mình chốt với họ như vậy, thì tức là mình phải có một cái chiến lược trước. Thì ví dụ như bản thân em muốn chia sẻ với anh chị là em có một chiến lược trước, là em cho người ta hình dung tưởng tượng người ta đã sở hữu sản phẩm. Thì lúc này cái cảm xúc của khách hàng nó sẽ dâng lên, tức là khi họ đạt được cái kết quả của sản phẩm, họ sử dụng rồi thì họ đã giải quyết được vấn đề của họ rồi. Thì khi cảm xúc của họ như vậy thì bắt đầu là mình chốt sale họ, mình giả định là họ mua luôn, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình làm ngay nhé, vậy bây giờ mình làm luôn nhé, bây giờ mình kêu cháu xuống đây, em scan dấu vân tay cho cháu nhé, ví dụ như vậy, đúng không ạ? Tức là mình sẽ làm như vậy được ạ. Chốt giả định nó là có nghĩa là như vậy. Rồi, ok. Rồi em mời anh Vũ Hiếu ạ. Xin chào thầy, xin chào cả nhà. Xin thưa thầy, có một cái tình huống này mà Hiếu và đội nhóm trong cái giai đoạn gần đây rất hay gặp phải, đó là việc mà khi Hiếu đang làm công ty bảo hiểm đại lý tổ chức ấy, thì tham gia sản phẩm bảo hiểm thì sản phẩm của mình thì có rất nhiều cái điểm mà nó cũng tiến bộ, và thứ hai nó có nhiều quyền lợi cho khách hàng sau khi tham gia bảo hiểm. Thì đến tư vấn cho khách hàng và gặp thì họ rất là ok, cái người ấy tham gia, nhưng mà lại gặp một cái tình huống nữa là khi người vợ tham gia nhưng người chồng thì lại muốn tham gia cho một người khác, của một người khác mà có người nhà ấy, tham gia cho một bên công ty khác mà có người nhà bán sản phẩm đó, mà thì họ chỉ là mua và sử dụng sản phẩm thuần túy thôi. Tuy nhiên thì người vợ thì rất là thích, nhưng mà về vợ thì ngại là về người chồng là không muốn được bị bất tình cảm với lại người nhà trong việc tham gia kia, mà mặc dù họ rất hiểu là cái quyền lợi của hai cái sản phẩm này nó có sự chênh lệch nhau rất lớn. Đấy, vậy thì thầy sẽ cho cái giải pháp như thế này cho khách hàng như nào? Tức là khi mà mình tới mình bán cái sản phẩm dịch vụ là cái bảo hiểm cho cái gia đình đó, có vợ có chồng, thì người vợ muốn mua cho mình hả anh? Mua cho mình, muốn đi cùng mình. Rồi tức là người vợ muốn mua cái sản phẩm của anh
Mình ở đây là anh hay là vợ? Của mình nhé. Tức là anh đúng không? Người vợ muốn mua cái sản phẩm bên công ty anh, nhưng người chồng lại muốn mua cái sản phẩm bên một công ty khác. Của một người gọi là của người nhà đấy. Của người nhà mà công ty khác đúng không? Công ty khác. Mà so sánh quyền lợi và cái giá trị thì hoàn toàn là nó có sự chênh lệch, họ nhìn thấy rồi. Cho nên là tức là bên anh tốt hơn. Tốt hơn nhiều, tức là anh thấy là bên anh tốt hơn, nhưng mà cuối cùng là hai bên vẫn chưa ra được cái quyết định. Đúng rồi. Thì bây giờ làm thế nào để cho họ có thể ra quyết định là mua bên anh, đúng không? Giải quyết được cái vợ thì còn người vợ kia thì chỉ ngại muốn vấn đề là sợ chồng không vui khi mà tham gia. Rồi ok, tức là vấn đề là hai vợ chồng sẽ muốn mua một cái bảo hiểm, nhưng mà người vợ thì muốn mua bên công ty của anh đang bán, bởi vì những cái dịch vụ sản phẩm, chất lượng sản phẩm bên anh nó tốt hơn. Nhưng người chồng lại muốn mua bên phía của một cái người nhà cũng làm trong lĩnh vực này, nhưng mà chất lượng sản phẩm của họ hay là cái dịch vụ của họ khi tư vấn thì cảm thấy nó không bằng bên anh. Vậy thì bây giờ cái giải pháp nó là như thế nào, và cái kinh nghiệm thầy trong những trường hợp này là như thế nào, đúng không? Dạ rồi, ok. Em mời thầy Kenbay ạ. Teacher Kenbay ạ. I think this is very common when the husband is obligated to a relative. Và nếu mà khi mà cái người chồng ấy mà người ta có cái nghĩa vụ đối với cái người họ hàng á. Sometimes I would split the deal. Split the deal means you have the relative take a little bit, you take a bigger one. Thì thực sự nhiều khi là nếu mà không quyết định được như thế thì mình có thể là tách cái deal đấy ra luôn, rằng là một cái người họ hàng đấy người ta sẽ lấy một phần mà mình sẽ lấy cái phần lớn hơn. Maybe there's a fastest way to. You must be able to close a small. You know that sometimes you want to have big sales, you want to close first. Vậy thì nhiều khi ấy, chúng ta muốn là chúng ta có được một cái đơn hàng lớn, nhưng mà trước hết chúng ta phải chốt trước. Because after a while, if the relatives are not strong, bởi vì rằng là sau một khoảng thời gian, nếu mà những cái người họ hàng đấy người ta không quá mạnh ấy, they will leave anyway. thì kiểu gì người ta cũng rời mà thôi. So if they become your client and you're able to service them well, more and more business will come from them. Vậy thì nếu mà người ta mà trở thành khách hàng của bạn rồi mà bạn mà phục vụ người ta tốt ấy, thì càng nhiều những cái business sau này sẽ đến. Yeah, you know that in a person's lifetime, there's a research that show that at least one person will have 3 insurance policy per lifetime. Và có một cái nghiên cứu ấy có đưa ra rằng là ở trong một cái cuộc đời của mỗi người thì một người sẽ có khoảng 3 cái chính sách bảo hiểm. I alone got about 20 insurance plan. Đối với bản thân tôi ấy, là một mình tôi có khoảng 20 cái kế hoạch bảo hiểm ấy. Over the year. Ở một năm á. So you can be sure that you close a case, you have many more to come. Thế nên là đảm bảo rằng là cứ chốt từ một cái đơn trước đã, không biết là ít hay nhiều, nhưng mà sau đó ấy, là mình sẽ biết được là càng nhiều cái thứ nó sẽ đến hơn. It's okay to break it into two, close two first. Nếu mà không thể chốt được thì cứ tách nó ra làm 2 cái, và mình một, còn cái người kia một. So that's how I will do. Thì đấy là cái cách mà tôi sẽ làm. Ok, thank you thầy Kenbay rất là nhiều. Đúng không ạ? Nó đúng như cái câu mà slogan của thầy, đúng không ạ? Nghĩ lớn nhưng bắt đầu nhỏ và hành động ngay. Đúng không ạ? Nhiều khi chúng ta nghĩ là bây giờ một là phải một bên này, hai là bên kia, nhưng mà nhiều khi cái việc tách deal nó cũng là một cái khá là ok. Hoặc là anh sẽ quay lại, có ví dụ nhiều chị comment cũng có tư vấn cho mình thêm vài góp ý, tới mình có thể hỏi anh chồng. Mình hỏi anh chồng tại sao họ mong muốn, họ chọn cái sản phẩm bên kia, mục tiêu của họ là gì, mình cứ quay về với mục tiêu của họ thôi. Nếu mà bán hàng thì em rất hay dùng cái đường này, rất hay dùng cái điều này để xử lý từ chối, quay về mục tiêu của họ. Thì thực sự họ mong muốn gì khi sở hữu một cái sản phẩm dịch vụ bảo hiểm như vậy, đúng không? Rồi mình phải nghe họ nói về những cái tiêu chí của họ thì mình mới chốt được. Rồi ok, cảm ơn thầy rất là nhiều, và mời anh Hòa. Anh mở mic ạ. Alo, anh Linh nghe mình chưa? Dạ rồi. Chào thầy Kenbay. Em có câu hỏi thế này. Cái sản phẩm của mình á, ví dụ như cá nhân thì nó dễ quyết, nhưng nếu với sản phẩm mình cho một cái doanh nghiệp thì cần cái sự quyết của cả một hệ thống như chủ tịch hội đồng rồi các thành viên xung quanh, thì cần có sự lobby. Thì theo với thầy thì lobby thế nào mà hoạt động, làm cách nào mình để cho điều hòa sản phẩm, ngoài cái chứng minh là sản phẩm mình tính ưu việt rồi có tiện ích mình có thể chứng minh được hết, nhưng mà về này lobby quyết định được là cần cả một hội đồng.
Anh nói cái từ lobby ra thành tiếng Việt giùm em được không? Em Thì giống như mình vận động hành lang đó, vận động hành lang, kêu gọi sự ủng hộ đúng không? ủng hộ của các đối tác khác. Thì thực ra nó rất quyết định quan trọng. Ví dụ như anh thực hiện một cái dự án á, anh vô dự án rồi nhưng mà vấn đề là quyết định là dự án này không phải làm giám đốc quyết không, mà cả chủ tịch đoàn quản trị cũng thể quyết được trang vô cái dự án này, thì vấn đề dự án của anh là rất nhiều cái đối thủ để trang vô dự án, cho nên cần phải làm sao mình điều hòa quan hệ và mình có thể làm cho sản phẩm mình tính được việc thể hiện nó vượt trội để đưa vô tháng dự án. Yeah. Nhưng mà vấn đề ở đây trong cái công việc này của anh á, thì nó phụ thuộc rất lớn vào cái việc gọi là mối quan hệ, đúng không? Thứ nhất là anh phải thể hiện được cái sản phẩm của mình tốt, thứ hai là thể hiện được cái chất lượng và cái giá cả và tốt, và cuối cùng là mối quan hệ. Nhưng có những lúc mối quan hệ nó cũng đều là lớn hơn, như tùy khách hàng, tùy đối tượng khách hàng. Thì anh muốn hỏi thầy ở đây là cái lúc mà cái mối quan hệ là nó quan trọng hơn, hay là cái lúc là mối quan hệ nó bình thường thôi? Tức là mình trình bày về cái sản phẩm dịch vụ rồi sau đó mới tới mối quan hệ. Đúng rồi, thực ra bây giờ nếu mà theo mình đi vô cách đi của mình thường đi từ mối quan hệ trước, từ người ta mới cho mình được phép trình bày sản phẩm. Yeah. Thì cái mối quan hệ này rất nhiều cái quan hệ trong cái hệ thống của một cái công ty đi, thì có thể là mình đi từ mối quan hệ của ông phó giám đốc, nhưng mà từ ông giám đốc thì có mối quan hệ khác, thì khi trình bày thì lúc đó điều hòa cái mối quan hệ thế nào để mình có thể thể hiện rõ tới việc mình sản phẩm mình hơn. Em nghĩ cái câu hỏi này là khá hóc búa với thầy á, bởi vì cái văn hóa Việt Nam nó khác văn hóa Singapore rất là nhiều. Nhưng mà nó có chung quy lại, mình sẽ hỏi thầy với thầy rằng là cái gọi là làm thế nào để thuyết phục khi mà một cái dịch vụ sản phẩm mình đang cung cấp cho một cái công ty, nó không phải là một cá nhân quyết định, đúng không? Đúng rồi. Làm thế nào để mình thuyết phục được khi mà cái sản phẩm của mình là mình đang cung cấp cho một công ty, một hội đồng ra quyết định chứ không phải một người. Em mời teacher Kenbay ạ. Yes, in a B2B sales, you tend to have a few person in the decision process. Và tất nhiên là đúng vậy, khi mà mình bán một cái hàng ví dụ như là B2B như thế thì mình sẽ có là một vài người ở trong cái việc mà người ta sẽ xem xét là người ta có mua hay không. And the important thing is that you would find out who is the ultimate decision maker. Nhưng mà bạn cần phải tìm ra được là ai là cái người mà có cái quyền ra quyết định cái tối cao nhất. I think the important thing is who is the decision maker. Và có một cái quan trọng là chính là ai là cái người ra quyết định. So after that you need to know who helps this decision maker to make decision. Vậy thì đầu tiên khi mà tìm ra được rằng là ai là cái người ra quyết định thì cái tiếp theo mình cần phải làm đó chính là biết được rằng là ai là những cái người mà giúp cái người này ra quyết định. Example, you are selling a machine. Ví dụ như bạn đang bán một cái máy chẳng hạn. And of course you need to know who is making the decisions of the machine. Thì ok, ban đầu là mình cần phải biết được rằng là ai là cái người ra quyết định mua cái máy này. So normally in a machine department, the engineers and all that will give them the requirement. Và thường ấy là ở trong cái phần về máy móc ấy thì cái người kỹ sư người ta sẽ đưa ra những cái yêu cầu riêng của người ta. In a very big company, they'll go to the purchasing department. Và sau đó nếu mà công ty lớn thì người ta đi đến cái phòng ban là mua bán. And usually the purchaser will go and shop around. Và thường ấy thì khi mà người ta nhận được cái như thế thì những cái người ở phòng ban mua bán người ta sẽ bắt đầu là người ta đi tìm kiếm shop, người ta đi mua hàng. And as a salesperson, we will present to the user. Thường ấy là tiếp theo là những cái người bán hàng như chúng ta thì chúng ta sẽ trình bày cho những cái người bán. So when we present to the user must be happy. Và khi mà chúng ta trình bày cho những cái người sử dụng thì khi mà chúng ta trình bày cho những cái người sử dụng ấy thì cái người sử dụng phải vui vẻ. So my view is that the first thing first is that you must present well to the people. Vậy thì đầu tiên là mình phải thuyết trình cho những cái người mà tốt, cho những cái người sử dụng trước. I feel that one of the thing about company is that there's this purchasing department. Và tôi nghĩ được rằng là một cái phần quan trọng đó chính là ở cái phòng ban mua bán của công ty ấy. But sometimes the senior purchaser will make the decision. Thường ấy là cái người cao cấp ở trong cái phòng ban đấy là cái người mà sẽ đưa ra cái sự quyết định ấy. But you must understand the purchaser only got certain limit to buy. The bigger item or machine has got to go to
another level up to nhưng sign off. mà bạn cũng biết được rằng là ở cái phòng ban đấy thì người ta chỉ có được một cái ngân sách nhất định để mua thôi. Nếu mà nó vượt quá thì người ta phải trình lên cái chỗ khác. So very often I feel that most important thing you need to understand the culture of the company, how decisions are being made. Vậy thì một cái điều quan trọng đó chính là thường là mình sẽ phải hiểu được cái văn hóa của công ty, rằng là cái quyết định nó được thành lập, nó được ra như thế nào. One thing about B2B sales, because we need to close many people along the way. Một cái đặc điểm của cái bán hàng B2B đó chính là mình phải chốt nhiều người. Because there's a complications of many people are deciding it. Bởi vì là nhiều người sẽ ra quyết định. So if you go to the wrong person, you will never get a sales. Thế nên là nếu mà chúng ta mà thuyết trình mà chúng ta phí thời gian sai người ấy, thì chúng ta không bao giờ đạt được cái bán hàng, đạt được cái đó. So you must understand that one important thing when you go into the company, you got to do fact find. Vậy thì một cái điều quan trọng đó chính là trước khi mà đi đến cái công ty đó là phải tìm hiểu trước. And then you gotta ask yourself, who are the people that you gotta deal with? Và mình phải tự biết với bản thân mình rằng ai là cái người mà quan trọng mà mình cần phải xử lý người đấy. And as for the use of the profile, STM profiling. Và bởi vì là cái tác dụng của cái STM á, you know that if you present to engineers, nếu mà bạn mà thuyết trình trước một cái người kỹ sư chẳng hạn, you make sure you are architect, no? thì hãy đảm bảo rằng bạn là một cái người kiến trúc sư. And if you are talking to purchaser or accountants or the boss, they all are different profiles. Hoặc là nếu mà bạn muốn nói chuyện với cái ông chủ hay là cái người kế toán hay là cái người mà mua bán ấy, thì đấy là những cái người mà người ta cũng sẽ có được những cái hình mẫu khác nhau để. So you're gonna make sure that you match your profile with this group of people. Thế nên hãy đảm bảo rằng là bạn nối được cái hình mẫu của mình với những cái người đó. Yeah. So I don't have a very direct answers for you, but you got to do enough fact find to decide what is your strategy. Yeah? Thì tôi không có cái câu trả lời trực tiếp cho bạn, nhưng mà cái lời khuyên của tôi dành cho bạn đó chính là bạn phải tìm hiểu đủ nhiều về những cái sự thật ấy, thì sau đó thì mình mới có chiến lược được. You know there is no point talking to the purchaser if the boss is making the decision. Nếu mà ví dụ như cái người ở trong cái công ty này, cái người ông chủ là người ra quyết định, thì việc gì phải quá tốn thời gian cho cái phòng ban mua bán. And you know that the top person, you don't need to tell them a lot. You just need to entertain them because they only got free time at a certain time. They don't want to listen to details. Thực sự nếu mà những cái người ở trên, những cái người cao cấp, những cái người cao ấy, thì người ta không có muốn lắng nghe quá nhiều đâu. Bạn chỉ cần là đưa cho họ những cái sự giải trí mà thôi. Bởi vì là hầu hết những cái người đấy người ta không muốn đi vào chi tiết, cũng không quan tâm làm rằng là cái đấy nó như thế nào đâu. The top person is also a businessman. Và những cái người hàng đầu ấy cũng là những cái người làm kinh doanh. If they buy anything from you, they want to get result. Nếu mà họ mua cái gì từ bạn thì họ phải muốn đạt được kết quả. So who is the person that's going to deliver the result? It's still the user. Vậy thì đâu là những cái người mà đem lại được kết quả, thì đó chính là vẫn là những cái người dùng. So I think the dynamic of a decision making process in B2B is really a little bit more complicated. Thế nên là cái việc mà bán hàng B2B nó sẽ phức tạp hơn. Yeah, you need to use it. You need to close many people in a different way. Mình phải chốt rất là nhiều người ở trong những cái cách khác nhau. But it is big because your machine is expensive. That's why you got to go through so many. Thì bởi vì là nó lớn mà, bởi vì cái máy móc nó đắt, thế nên là đấy là lý do tại sao mà bạn cần phải đi qua nhiều như thế. Yeah, so that's my response to you. Thì đấy là cái câu trả lời của tôi dành cho bạn. That's the reason why STM can help a lot. Thì đấy là lý do tại sao mà cái STM nó có thể giúp. Yeah. Dạ, cảm ơn thầy. Em hỏi thêm một câu nữa được không thầy? Cho em hỏi thêm là trong cái chính sách chăm sóc khách hàng mình có tỷ lệ 80-20 đó, thì 20% là cái phần quyết định rất lớn trong hệ thống của mình, bán hàng của mình. Thì thầy có một cái công cụ nào để em hỗ trợ cho mình chăm sóc tốt hơn cái nhóm khách hàng 20% không thầy? Nghĩa là khách hàng quan trọng của thầy. Mà tại vì là khách hàng của em tập khách hàng rất lớn, nhưng mà có những số khách hàng rất quan trọng, thì mình có cái chính sách nào hoặc có công cụ nào để hỗ trợ để quản lý, để chăm sóc khách hàng 20% tốt không? Cái công cụ để quản trị khách hàng đúng không anh? Đúng là quản trị, nhưng mà nó tập trung vô khách hàng quan trọng á. Thì khách hàng quan trọng anh phải phân loại ra chứ. Đúng rồi, phân loại đó. Rồi, ok, mời thầy ạ. I think that you are talking about CRM.
Thì anh đang nói chuyện về cái CRM đúng không ạ? Yeah. So Yeah. first thing first is that you must have there's a lot of technology in the market that can help you now. Thì có thể là bây giờ ở trên cái thị trường ấy có rất là nhiều những cái công nghệ có thể giúp được. Yeah. So you can use some kind of technology, put your customers into the system and manage it. Thì bạn có thể là có thể là sử dụng một số những cái công cụ và đặt cái hệ thống của mình và sử dụng nó. So that's the first thing first. Second is this, that I think that one of the things that it is so important in servicing or keeping your customers is to be able to profile your customers. Và cái thứ hai đó chính là mình phải, khi mà mình phục vụ là mình phải phân loại được họ. You can call the customer hot, warm, or cold, or VIP, class A, class B, class C, whatever you call them. Thì mình có thể gọi là cái người nóng, ấm, lạnh, hoặc là khách hàng hạng A, B, C, hoặc là cái người VIP. The next thing is that you need to decide what is the profile of your 20% customers. Và cái tiếp theo ấy là mình phải quyết định được rằng là đâu là 20% cái người, đâu là cái hình mẫu, đâu là cái profile, cái hồ sơ của 20% những cái người đó. What is your criteria? Đâu là cái tiêu chí của mình? Yeah, your criteria is very important. It is only you that know because that's your business. Và cái tiêu chí của mình ấy nó cực kỳ là nó rõ ràng, bởi vì là chỉ có một mình biết cái đấy thôi, bởi vì nó là business của mình. Example, one criteria is that the business has a lot of potential to grow. Ví dụ như là một cái là cái business này có rất là nhiều những cái tiềm năng để có thể phát triển. As such, they will continue to buy more so that you can upsell and cross sell. Thì nếu mà cái này muốn phát triển ấy, thì mình phải làm sao cho những cái khách hàng cũ ấy mình bán thêm, bán chéo cho người ta chẳng hạn. So for example, you got to set the criteria. Vậy thì mình đặt ra một số những cái tiêu chí. And in businesses, you need to know who to service. Và ở trong kinh doanh ấy, mình cũng cần phải biết được rằng là mình cần phải phục vụ ai. Because when you go to a company, you go to the engineering department, talk to the user, how is it? Give me some testimony. Bởi vì rằng là ví dụ như là đi đến cái công ty thì mình phải hỏi rằng là những cái người sử dụng người ta cảm thấy như thế nào, những cái người mà kỹ sư người ta thấy như thế nào, và xin những cái phản hồi chứng thực. You will go to the purchasing department and talk to the purchasing manager, buy him or her dinner, for example. Hoặc là nếu mà mình có thể là đi đến những cái người mà mua bán ấy, những cái người giao dịch ấy, thì mình có thể là nói chuyện với anh ấy hoặc cô ấy, hoặc có thể là ăn tối. For him to process the sales for you. Và để có thể là giúp cho anh ấy có thể đưa ra được cái sự tiến bộ ở trong For the sale decision maker. và cho những cái người mà đưa ra quyết định nữa. Besides making him sell, making him buy, making decision. Bên cái cạnh việc mà mình khiến cho anh ấy có thể là quyết định mua. You may need to find out, hey, you know what business are coming up, what contract are you having? Thì mình cũng cần phải tìm hiểu ra được rằng là đâu là những cái business, đâu là những cái hợp đồng. Remember, you service this decision maker well, they will refer you to more other businesses. Thực sự ấy, nếu mà bạn phục vụ cái người mà ra quyết định được tốt ấy, thì cái người đấy người ta sẽ đưa cho các bạn nhiều những cái business để sau này hơn. So even you identify the company as a hot list, for example, at the top. Vậy thì ví dụ như bạn cho cái công ty này vào cái danh sách nóng chẳng hạn. You need to know who you want to service to, you know? Thì các bạn cũng cần phải biết được rằng ai là cái người mà mình phải phục vụ. So first thing first, profile your customers. Thế nên là đầu tiên thì hãy phân loại cái khách hàng của mình. Then go into who are the people that you need to service. Và sau đó là đi đến đâu là cái người mà chúng ta muốn phục vụ. And what do you want out of them? Và đâu là cái thứ mà mình muốn là phục vụ họ. Next thing now is to organize your activities. Thì có nghĩa là xác định đầu tiên đâu là những cái người mà mình muốn phục vụ, sau đó là mình muốn cái gì từ họ, và sau đó là mới liệt kê ra những cái hoạt động mà mình muốn làm. Maybe the boss, you need to know his birthday. Thì có thể là cái ông chủ thì mình cần biết là cái ngày sinh nhật của ông ấy. Send him birthday cake. Và gửi cho anh ấy cái bánh sinh nhật. Example. And these are things that make a lot of difference. Thì thực sự chỉ là một cái việc nhỏ thôi, nhưng mà có thể làm ra rất là nhiều cái điều khác biệt. Yeah. So just do something different. Thì chỉ là làm một cái gì đó khác biệt thôi. To wow your Để customers. có thể wow cái người khách hàng. Yeah, that's my answer. Thì đấy là cái câu trả lời của tôi. Dạ, cảm ơn thầy. Thank you. Cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều. Cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều. Và mình có thấy một anh giơ tay, thì trước tới giờ mình có câu hỏi cuối cho anh, mình chỉ kết thúc nội dung nữa mà. Anh Cường hả? Rồi, ok. Rồi.
Anh rồi mà anh nói không nghe anh Cường ơi. Hey. Dạ. Nghe chưa anh? Rồi được rồi. Dạ. Là em thấy chủ đề trong bài học này rất là hay, nhưng mà nó các anh các chị hỏi nhiều cái ngoài lề quá em cũng không nắm lắm. Tại vì em là bữa đầu á, em chỉ hỏi một câu nhanh với thầy là thực sự mà nói là cái bán như một chú cún con đó, em chỉ chưa hiểu cái đó lắm, thì giải thích nhanh cho em để còn kết thúc buổi học, chứ các anh các chị khác đợi lâu sốt ruột quá, mà em đợi cũng rất là lâu rồi, nửa tiếng đồng hồ rồi. Dạ. Rồi ok, cảm ơn anh rất nhiều. Bởi vì là mình mới vào lớp học buổi đầu tiên, cho nên là có lẽ là những cái mà những cái buổi trước á, thì các anh chị hỏi về những cái buổi trước á, thì anh sẽ không có nắm được, và mình cũng không biết là các anh chị đang hỏi cái gì. Dạ. Thì đó là vấn đề là mình sẽ từ từ rồi mình sẽ được học tiếp, và mình sẽ quay lại cái khóa công 3 thì anh sẽ học lại những cái buổi đầu của mình, đúng không ạ? Những cái buổi mà mình thiếu 14 cái buổi còn lại mà mình chưa học, đúng không ạ? Và cái câu hỏi của anh đưa ra đó là chốt như một chú cún con là như thế nào, đúng không ạ? Dạ. Dạ rồi, ok. Thì trong cái buổi của mình nó chia sẻ các anh chị, mình sẽ có một cái khoảng thời gian để hỏi đáp ở phía sau của cái phần dạy của thầy. Thì anh chị nào có câu hỏi thì mình giơ tay hỏi đáp, và nếu mình giơ tay sớm thì mình sẽ được hỏi sớm, đúng không ạ? Còn mình giơ tay muộn hơn thì mình hãy để dành phần cho anh chị em hỏi trước. Và nếu trong một cái buổi nào đó mà chúng ta không hỏi hết được thì chúng ta luôn có cái form feedback để chúng ta phản hồi, hoặc là qua ngày hôm sau thì chúng ta sẽ hỏi thầy, được không ạ? Rồi em mời thầy Kenbay ạ. Anh Cường anh muốn hỏi là cái phương pháp là chốt như một chú cún nó là như thế nào, mình có thể là chia sẻ và mình có một cái ví dụ cho ảnh rõ hơn về phần này, đúng không ạ? Mời teacher Kenbay ạ. I think the a very easy way to use as a pet dog close is trial. You give a trial to the person. Một cái ví dụ điển hình của cái việc là chốt như một chú cún ấy, nó giống như cái việc bạn đưa cho người ta dùng thử ấy. I give you a trial copy. Ví dụ như là tôi đưa cho bạn một cái bản dùng thử. I give you something to refer to for you to think about. Và tôi đưa cho bạn một cái thứ gì đó mà để bạn có thể tham khảo, bạn nghĩ về nó. So the word pet dog, basically you wanted to give him something that he can look at and feel about it and experience it first before can help him to make decision. Vậy thì cái chốt sale cái kiểu này ấy, là thường là mình sẽ đưa cho anh ấy một cái đấy trước để cho anh ấy cảm nhận được nó trước, anh ấy thực sự là thích nó rồi, và sau đó ấy, là anh ấy có thể là mua. So a trial product is a pet dog close. Thì cái việc mà có thể gọi một cái tên gọi khác đó chính là sản phẩm dùng thử á. That's my answer. Ok, cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều. Cảm ơn thầy. Dạ. Rồi, cảm ơn anh Cường, cảm ơn thầy Kenbay rất là nhiều, đúng không ạ? Mình thấy trong 12 bước chốt sale nhưng mà ai cũng quan tâm tới hình ảnh chốt như một chú cún. Có lẽ là bởi vì cái bước chốt sale đó nó có hình ảnh, đúng không ạ? Nó có hình ảnh một chú cún cho nên là chúng ta sẽ nhớ nhiều hơn, chúng ta nhớ lâu hơn, được không ạ? Rồi, cảm ơn tất cả các anh chị em rất là nhiều. Và khi mà chúng ta trải nghiệm thì chúng ta sẽ có những cái feedback phản hồi với thầy, đặc biệt là ví dụ như trong những buổi talk show chúng ta có thể hỏi với thầy, đúng không ạ? Và một lần nữa thì hôm nay chúng ta cũng khá là trễ rồi. Hôm nay chúng ta cảm ơn thầy khá nhiều và chúng ta cũng có rất nhiều câu hỏi trong ngày hôm nay. Cảm ơn các anh chị đã giơ tay đã hỏi với thầy để những anh chị em khác cũng có những cái bài học cho mình, đúng không ạ? Và cảm ơn tất cả các anh chị em rất là nhiều. Và buổi học của chúng ta chúng ta sẽ bắt đầu 5 giờ 30, chúng ta sẽ mở cửa 5 giờ 45 thì thầy sẽ trình bày với chúng ta tới 6 giờ 45, đúng không ạ? Sau đó thì thầy sẽ là feedback cùng với chúng ta với thầy với chúng ta. Và nếu như mà chúng ta có cái thời gian ở trong cái khoảng thời gian này thì chúng ta sẽ ở lại cùng với thầy để chúng ta hỏi đáp cùng với thầy và nghe những câu hỏi đáp của tất cả các anh chị. Và thực sự ra là có rất nhiều điều thú vị nằm ở đây, đúng không ạ? Và chương trình của chúng ta thì nó sẽ có, sau khi các anh chị học hết 21 ngày thì nó sẽ có một cái tài khoản để các anh chị có thể tham khảo, có thể học lại những cái video mà chúng ta đã được thầy chia sẻ trong 21 ngày vừa qua, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta phải học hết 21 ngày thì chúng ta mới được cung cấp cái đó, đúng không ạ? Và cảm ơn tất cả các anh chị em rất là nhiều. Cảm ơn thầy Kenbay, cảm ơn Ánh, cảm ơn tất cả các anh chị em rất nhiều. Và có một điều nữa thì em xin nhờ tất cả các anh chị, nếu anh chị em nào mà mình còn sót lại 1-2 anh chị em nào đó mình chưa nhận được STM, chưa nhận được sách của thầy á, vì một cái lý do nào đó của ban tổ chức mà các bạn bị sót, thì các anh chị có thể liên lạc lại giúp với em, với lại Hoàng Huyền và với lại bạn Thảo, được không ạ? Hoàng Huyền và bạn Thảo, để các anh chị phản hồi lại là mình chưa nhận được STM hay sách để các bạn có thể cung cấp cho anh chị, được không ạ? Và xin các anh chị thông cảm cho cái sự sơ suất này của ban tổ chức, bởi vì nó sẽ có một vài trường hợp nó bị sót như vậy.
đúng không ạ? Thì các anh chị hãy liên lạc với ban tổ chức, và cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Chúng ta hãy bật mic lên để chúng ta có thể chào nhau. Là chúc các anh chị một ngày thứ bảy vô cùng tuyệt vời, thứ bảy máu chảy về tim, đúng không ạ? Chúc các anh chị hạnh phúc vui vẻ bên gia đình của mình. Thank you, tất cả các bạn ngày mới thật là càng ngày lành. Dạ em Thị. Cảm ơn thầy. Thank you. Cảm ơn Sam. Cảm ơn cả nhà. Nó ép cái này vào mà em không được cái này